같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 천지 만물을 창조하시고 저희들을 만드신 고마우신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đã gây dựng trời và đất. 주님의 십자가를 통해서 저희들을 구원하시고 주님의 자녀 삼아 주신 것 너무나 Chúng con 감사드립니다. thực lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt chúng con qua thập tự giá và cho chúng con trở thành con cái của Ngài. 주님의 자녀된 저희들이 이제 주님의 은혜를 늘 기억하고 살아갈 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để chúng con là những người đã trở thành con cái của Chúa, luôn sống và ghi nhớ ân điển của Ngài. 우리 하루의 삶 속에 주님께서 계시지 않으시면 저희가 하루도 살 수가 없습니다. Nếu như không có Chúa ở trong đời sống của chúng con mỗi ngày thì chúng con không có thể sống được dù chỉ là một ngày. 저희들에게 은혜를 더해 주셔서 주님을 더욱 사랑하고 주님의 일을 크게 여길 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa Ngài ban thêm cho chúng con để cho chúng con có thể dựa vào sức của Chúa và sống thêm đầy mạnh mẽ. 주님 시간이 빠르게 흐르고 있습니다. Chúa ơi, thời gian đang trôi qua rất nhanh. 2026년 한 해도 벌써 많은 시간이 지났습니다. Năm 2026 chưa gì đã trôi qua nhiều. 이 빠른 시간 속에서 저희가 귀한 것을 하며 살아갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể sống vì điều quý báu ở trong thời gian trôi qua nhanh như thế này. 올해 저희가 많은 씨를 뿌리고 또 많은 결실을 할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để năm nay chúng con có thể gieo nhiều hạt để có thể kết quả và gặt hái được nhiều. 주님 학예 수양회가 얼마 남지 Không còn bao 않았습니다. lâu nữa thì sẽ đến với hội thảo kinh thánh mùa hè. 남은 시간 동안 많은 영혼들 전도할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để trong thời gian còn lại chúng con có thể truyền giảng được cho nhiều linh hồn hơn nữa. 또 우리 모든 교회 형제자매님들이 한 마음으로 영혼 건지는 일에 동참할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để anh chị em của chúng con cùng đồng một tấm lòng hiệp nhất vào trong công việc truyền giao tin lành trong hội tu dưỡng. 예, 모든 시간에 모든 교회의 일 가운데 주님의 은혜가 함께하기를 간절히 원합니다. Nguyện xin ân điển của Chúa ở cùng với mọi lịch trình và mọi thời gian của hội thánh. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 예, 요한복음 찾겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음 Sách Giăng ạ. Sách Giăng đoạn 4 ạ. 3절부터 Từ câu 3 제가 읽겠습니다. thầy sẽ đọc ạ. 유대를 떠나사 다시 갈릴리로 가실새 Thì Ngài rời miền Jude trở về miền Galilee, 사마리아로 통행하여야 하겠는지라. nhưng Ngài phải đi ngang qua vùng Samari. 사마리아에 있는 수가라 하는 동네에 이르시니 야곱이 그 아들 요셉에게 준 땅이 가깝고 Vậy Ngài đến một thành của vùng Samari gọi là Sikha, gần cánh đồng mà Jacob đã cho con mình là Joseph. 거기 또 야곱의 우물이 있더라. 예수께서 행로에 권하여 우물 곁에 그대로 앉으시니 때가 제6시쯤 되었더라. Tại đó có cái giếng Jacob, vì đi đường mệt mỏi nên Đức Chúa Giêsu ngồi lại bên giếng. Lúc ấy vào khoảng 12 giờ trưa. 사마리아 여자 하나가 물을 길러 왔음에 예수께서 물을 좀 달라 하시니 Một phụ nữ Samari đến múc nước, Đức Chúa Giêsu nói với bà, cho ta xin nước uống. 13절입니다. Câu 13. 예수께서 대답하여 가라사대 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 Đức Chúa Giêsu đáp, ai uống nước này sẽ còn khát mãi. 내가 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니 나의 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라. Nhưng ai uống nước ta sẽ cho thì không bao giờ khát nữa. Nước ta cho sẽ trở thành một mạch nước trong người ấy, tuôn tràn đến tận sự sống đời đời. 28절입니다. Câu 28. 여자가 물동이를 버려두고 동네에 들어가서 사람들에게 이르되 Người phụ nữ bỏ vò nước của mình lại và đi vào thành nói với mọi người rằng. 29절 같이 Câu 읽겠습니다. 29 chúng ta cùng đọc.
나의 xem 행한 một người đã 모든 nói 일을 đúng hết 내게 tất cả 말한 những gì tôi 사람을 đã làm. 와보라. Đó không 이는 phải là Đấng 그리스도가 hay 아니냐 sao? 하니 저희가 동네에서 나와 예수께로 오더라. Họ ra khỏi thành và đến với Đức Chúa Giêsu. 예, 오늘 사마리아 여인에 대해서 좀 생각해 Ngày hôm 보겠습니다. nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến người phụ nữ Samaria. 예, 예수님께서 갈릴리라는 지역에서 사역을 많이 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã làm việc nhiều ở tại khu vực gọi là Galilee. 갈릴리 호수 아시죠? 호수? Mọi người biết hồ Galilee không ạ? 북쪽에 보면은 Ở 갈릴리 phía bắc 호수가 있습니다. của Israel có hồ Galilee. 그 갈릴리 호수 좌측이 갈릴리라는 지역이에요. Và khu vực phía bên trái của hồ Galilee chính là khu vực Galilee. 그리고 그 갈릴리에서 밑쪽으로 내려오면 Và đi xuống phía dưới của Galilee 사마리아가 있고 thì có khu vực Samari. 또 더 밑으로 Và 내려오면 xuống nữa 유대라는 지역이 thì 있습니다. có khu vực gọi là Juda. 유대. 그래서 그 유대라는 지역에 예루살렘이 있는 것이고요. Và ở tại khu vực Juda này ạ thì có Jerusalem ạ. 예, 솔로몬 시대에 Vào thời của Salomon ạ, 이스라엘은 남북으로 갈라졌었잖아요. dân Israel đã bị chia ra là Bắc và Nam đúng không ạ? 그리고 이 사마리아 그 북이스라엘은 Và Bắc Israel ạ BC 722년에 아시리아에 의해서 멸망을 당하게 đã 됩니다. bị diệt vong bởi Assyria vào năm 722 sau công nguyên đúng không ạ? Trước công nguyên đúng không ạ? 예, 예, 그리고 이 아시리아는 Và Assyria 많은 이방인들을 그 사마리아 땅으로 불러들여서 đã dẫn nhiều người ngoại bang vào trong đất Samaria 이스라엘에게 이방 결혼을 하게 했습니다. và đã khiến cho dân Israel kết hôn với người ngoại bang ạ. 예, 이스라엘 사람들은 이렇게 이방인하고 결혼을 안 하거든요. Những người Israel vốn dĩ thì không kết hôn với người ngoại bang ạ. 그건 하나님이 금하신 것이고 Đó là điều mà Đức Chúa Trời cấm ạ. 많은 문제들이 생기기 때문에 그렇습니다. Vì sẽ xảy ra nhiều vấn đề nên mới vậy ạ. 예, 그래서 유대인들은 Những người Do Thái ạ 사마리아 사람들을 굉장히 싫어했어요. rất là ghét những người Samari ạ. 그러니까 사마리아 사람들이 유대인은 맞습니다. Những người Samari đúng là người Do Thái. 그런데 이방인하고 섞인 혼혈이죠, 혼혈. Tuy nhiên lại là con lai trộn giữa dòng máu người Do Thái và dân ngoại ạ. 예, 그래서 유대인이라고 생각을 안 Bởi 했어요. vậy nên người Do Thái không nghĩ họ là người Do Thái ạ. 그래서 이 유대인들은요 사마리아 사람하고 이야기하는 것도 싫어했습니다. Những người Do Thái thậm chí còn ghét cái việc nói chuyện với những người Samari ạ. 예. 뭐 당연히 만나지도 않았죠. Đương nhiên là họ sẽ cũng không gặp mặt ạ. 사마리아 땅을 통과하지도 않았습니다. Và họ cũng không thèm đi qua đất Samari ạ. 그래서 길이 따로 있어요. Bởi 이렇게 vậy nên họ làm nguyên cái con đường riêng đi qua ạ. 유대에서 갈릴리 지역으로 가려면은 Để có thể đi từ Juda lên Galilee ạ. 쭉 길을 먼 길을 돌아서 올라갑니다. Họ đi một cái đường vòng rất là xa rồi đi lên ạ. 그만큼 사마리아 지역도 싫어했다는 거예요. Tức là họ ghét vùng đất Samari đến mức như vậy ạ. 물론 거기가 우범지대이기도 합니다. tuy nhiên 범죄가 là 많이 일어나는. khu vực đó cũng là cái khu vực xảy ra nhiều tội phạm ạ. 그래도 이제 돌아가려면은 며칠 더 Nhưng mà 걸리거든요. đi vòng như vậy thì họ sẽ tốn thêm mất mấy ngày ạ. 예, 그만큼 사마리아 사람하고 유대인하고 원수입니다, 원수. Nhưng mà nói chung mối quan hệ giữa người Samari và người Do Thái nó là mối quan hệ thù nghịch đến mức như vậy ạ. 근데 이 결혼을 하면요 Khi mà kết hôn ạ, 인종만 섞이는 게 아니고 không phải là họ chỉ pha lẫn mỗi cái chủng tộc ạ, 문화도 섞이고 mà văn hóa cũng bị pha trộn ạ. 종교도 섞이잖아요. Văn hóa hay là tôn giáo cũng sẽ bị pha trộn đúng không ạ? 어떤 한국 사람이 모로코 사람이랑 결혼한 이야기를 들었거든요. Thầy đã từng nghe chuyện của một người Hàn Quốc kết hôn với một người Maroc ạ. 예, 모로코는 아프리카 국가죠. Maroc là một quốc gia của châu Phi đúng không ạ? 그 회교를 믿는 나라예요. Là một quốc gia tin đạo Hồi ạ. 그래서 한 번은 이제 그 집에 초대를 받아가지고 Có một lần có ai đó nhận được lời mời đến nhà đấy ạ. 그 한국 사람들이 이제 그 집에 갔대요. Sau đó là nhóm người Hàn này có đi đến cái nhà này ạ. 근데 엄마가 코란을 가르쳐주고 Nhưng mà lúc 아이한테 này thấy người mẹ đang dạy kinh Koran cho con ạ. 그 이슬람의 그런 의식을 이렇게 하는 것을 봤다 그러더라고요. Và thấy được cảnh là mẹ dạy cho con làm những cái nghi thức của đạo Hồi ạ. 그러니까 이게 섞이는 게 뭐 문화도 섞이고 종교도 섞이거든요. Bởi vậy nên cái việc pha trộn ở đây thì nó pha trộn cả văn hóa và cả tôn giáo ạ. 그러니까 이 사마리아 지역의 사마리아인들이 Bởi vậy nên những người Samari ở khu vực 그 Samari ạ, 이방 민족하고 결혼을 하면서 và vừa kết hôn với những người ngoại bang 이방인들의 많은 세속적인 풍습이 들어온 거예요. và đã tiếp thu rất nhiều những cái phong tục ngoại bang khác của thế gian vào ạ. 그리고 종교도 다 들어온 겁니다. 이방 Và 신들이. những cái thần cũng như tôn giáo của người ngoại bang cũng đi vào luôn ạ. 네.
성경에 보면은 Như ở trong Kinh Thánh 이스라엘 사람들이 하나님을 믿지만 những người Israel mặc dù tin Đức Chúa Trời 하나님만 믿는 게 아니에요. nhưng không phải họ chỉ tin mỗi Đức Chúa Trời 다른 신들도 믿었단 mà 말이에요. họ còn tin cả thần khác 그걸 하나님 Đức 책망하셨는데, Chúa Trời đã trách mắng điều này 자, 이 사마리아인들이 그랬던 겁니다. Những người Samari thì đã như vậy 그래서 유대인들이 Bởi vậy nên những người Do Thái 사마리아인을 굉장히 싫어했어요. đã rất ghét những người Samari 그런데 예수님은 Tuy nhiên Đức Chúa Giêsu 여기 4절에 보시면은 như ở trong câu 4 사마리아로 통행하여야 하겠는지라. Ngài phải đi ngang qua vùng Samari. 예수님 굳이 사마리아를 가려고 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu nhất thiết đã muốn đi qua đất Samari 예수님 때문에 이제 제자들도 같이 사마리아 지역에 갔겠죠. Và vì Đức Chúa Giêsu nên các môn đồ cũng phải đi qua khu vực Samari đúng không ạ? 왜 가셨어요? Tại vì sao lại phải đi qua đây 만날 사람이 있어서 가신 거예요. Tại vì có người để gặp nên Chúa đi qua đây 여기 사마리아 지역에 Ở khu vực Samari 사마리아 여인, có người phụ nữ Samari 진리를 찾고 있는 đang tìm kiếm chân lý. 그 여인이 있었거든요. Có người phụ nữ đấy 그 여인을 만나러 가신 Đức Chúa 거예요. Giêsu đi đến đó để gặp người phụ nữ này 여기 6절에 Câu 6 6절 뒷부분에 보면은 Phần phía sau cuối câu 6 예수께서 행로에 고나여 우물 곁에 그대로 앉으시니 때가 6시쯤 되었더라. Vì đi đường mệt mỏi nên Đức Chúa Giêsu ngồi lại bên giếng. Lúc ấy khoảng 12 giờ trưa. 예. 12시로 기록한 것은 로마 시간을 따른 거고 Nếu mà 6시, 6시로 기록한 것은 유대 시간을 따른 거예요. ở trong tiếng Việt của mình thì có ghi chép cụ thể là 12 giờ trưa. 그래서 한국어 성경은 유대 시간을 따라서 기록한 거고 Còn ở trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn là đang ghi chép theo thời gian của Do Thái 그래서 6시라고 했거든요. 6시. Nên là có ghi là 6 giờ 근데 이제 문맥에 따라서 Nhưng mà theo cái mạch văn này 로마 시간인지 유대 시간인지 파악할 수 있습니다. chúng ta có thể nắm bắt được đây là thời gian tính theo của La Mã hay của Do Thái 6시라는 것은 새벽을 가리킬 수도 있고 저녁을 가리킬 수도 있잖아요. 6 giờ ở đây có thể là chỉ về sáng sớm hoặc là chỉ về buổi chiều tối đúng không ạ? 근데 이것은 12시가 맞죠. 그죠? Nhưng mà chính xác ở đây như tiếng Việt có nói là 12 giờ trưa. 왜냐면 예수님께서 지금까지 걸어오셨잖아요. Tại vì Đức Chúa Giêsu đã đi đến đây đúng không ạ? 보통 새벽에 걸어오진 Chứ 않으니까요. ban đêm bình thường người ta không có đi vào lúc sáng sớm đúng 그리고 không ạ? 저녁 6시라고 해도 Và cho dù nếu mà nói đây là 6 giờ tối 이게 맞지 않죠. thì cũng không có đúng 이때 제자들은 먹을 것을 구하러 마을에 Tại vì 들어갔습니다. lúc này các môn đồ đã đi vào trong làng để kiếm đồ ăn 예, 원래 저녁이면 이제 어두워지기 때문에 Chứ nếu ví dụ như vào buổi tối thì bình thường tại vì trời tối rồi 마을로 들어가서 쉬어야 người ta 되거든요. sẽ vào thành để nghỉ 그러니까 지금은 이제 12시가 맞는 거예요. Và vậy nên chính xác đây là 12 giờ trưa 정오, vào lúc trưa 낮 12시입니다. vào lúc giữa ban ngày 예수님은 사마리아 여인과 한참을 얘기하셨고 Đức Chúa Giêsu đã nói chuyện với người phụ nữ Samari này 또 một hồi 사마리아 여인이 진리를 깨닫고 마을로 들어가서 마을 사람에게 전도하는 장면도 Và 나오거든요. người phụ nữ Samari này đã nhận biết được chân lý, chạy vội vào thành và truyền giao chân lý cho mọi người 12시로 생각하는 게 맞겠죠? Nên là suy nghĩ 12 giờ trưa là chính xác nhất 예수님은 행로에 고나셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã mệt mỏi bên đường 예수님도 피곤하셨죠. Đức Chúa Giêsu cũng đã mệt 예수님도 육신을 갖고 계셨기 Vì 때문에 Đức Chúa Giêsu cũng mang theo thể xác 먹을 것을 먹어야 되고 Ngài cũng phải ăn 잠을 주무셔야 되는 Ngài 거예요. cũng phải ngủ 많은 시간을 걸으셨기 때문에 피곤하셨습니다. Và vì Ngài đã phải đi bộ một quãng đường dài nên cũng mệt 우리가 이렇게 봉사를 하다 보면은 Khi chúng ta phục vụ 참 좋은 것은 예수님 생각을 많이 할 수 있어요. chúng ta có thể suy nghĩ được nhiều về Đức Chúa Giêsu 우리가 전도를 할 때도 Kể cả khi chúng ta truyền giảng 예수님에 대한 생각을 많이 할 수 chúng 있습니다. ta cũng có thể có nhiều suy nghĩ được về Đức Chúa 왜냐면 Giêsu 전도하다 보면 봉사하다 보면 어려움이 많거든요. Khi mà chúng ta truyền giảng hay khi chúng ta phục vụ thì sẽ gặp phải nhiều khó khăn 그때 예수님의 어려움이 깨달아지거든요. Lúc đó thì chúng ta có thể nhận biết về khó khăn của Đức Chúa Giêsu 아, 예수님도 이렇게 하셨지. Đức Chúa Giêsu cũng đã thế này 예수님은 우리보다 더 고단하셨잖아요. 힘드셨잖아요. Đức Chúa Giêsu còn đã khốn khổ và khổ cực hơn mình nhiều 우리는 잠을 못 자면 힘든데 Chúng ta không ngủ được, không được ngủ thì mệt 성경에 보면 예수님도 잠을
많이 못 주무셨어요. Nhưng 그죠? nhìn trong Kinh Thánh chúng ta có thể thấy Đức Chúa Giêsu cũng đã nhiều lần không được ngủ ạ. 또 많은 일을 하셨습니다. Ngài cũng đã làm nhiều việc ạ. 예수님에게 많은 사람들이 몰려왔기 때문에 Vì nhiều người đã tìm đến Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님도 고단한 삶을 Nên 사셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã sống một cuộc đời khổ cực đúng ạ. 예. 그래서 우리가 힘들 때마다 Bởi vậy nên mỗi khi mà chúng ta cảm thấy mệt mỏi ạ, 사실 예수님을 생각하면 thực tế nếu chúng ta nghĩ đến Đức Chúa Giêsu ạ, 우리가 큰 위로가 되거든요. thì thực sự ạ, điều đó nó trở thành cái sự an ủi lớn đối với 그리고 chúng ta 우리의 그 무거운 것들이 và những điều gánh nặng đối với chúng ta ạ. 예수님과 비교하면 Nếu chúng ta so sánh với Đức Chúa Giêsu ạ, 상대적으로 가볍게 되잖아요. thì nó vẫn còn là nhẹ đúng không ạ? 그 참 좋은 겁니다. Đó là điều tốt ạ. 예수님이 깨달아지는 것이 참 좋은 Cái 겁니다. việc mà nhận biết về Đức Chúa Giêsu là điều tốt ạ. 그죠? Đúng không ạ? 만나의 이름이 이것이 무엇인가입니다. Mana, cái tên mana có nghĩa là cái này là gì vậy? 예. 만나의 이름이 이것이 무엇인가? Ý nghĩa của cái tên mana đó chính là cái này là gì vậy? 뭐 이름을 왜 그렇게 지었을까요? Tại vì sao người ta lại đặt tên cho nó với cái tên như vậy ạ? 이름이 이상하잖아요. Cái tên nghe rất là kỳ đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 이스라엘 백성들은요. 만나를 볼 때마다 이것이 무엇인가 이야기한 거예요. Mỗi khi dân Israel nhìn thấy bánh mana thì họ lại nói rằng đây là cái gì vậy? 만나는 하늘에서 하나님이 내려주신 양식이거든요. Mana chính là lương thực mà Đức Chúa Trời ban từ trời xuống ạ. 그러니까 그 안에는 하나님이 주신 은혜가 들어 있는 거예요. Bởi vậy nên ở trong đó thì có ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그 은혜를 볼 때는 Nên khi mà nhìn thấy ân điển ạ, 생각을 많이 해야 됩니다. thì mình phải suy nghĩ nhiều ạ. 하나님이 이것을 우리에게 왜 주셨는가? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại ban cho mình điều này? 그 만나 자체가 은혜거든요. Chính mana là ân điển ạ. 그러니까 예수님을 볼 때도 Kể cả khi mà chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu cũng vậy. 예수님은 어떤 분이신가? Đức Chúa Giêsu là đấng như thế nào ạ? 그걸 생각하는 것이 이 묵상입니다. Chúng ta nghĩ về điều đó chính là suy ngẫm đấy ạ. 만나는 Mana 예수님과 연결되거든요. được liên kết với Đức Chúa Giêsu ạ. 네. 나는 산 떡이다. 예수님 Đức Chúa 말씀하셨습니다. Giêsu đã nói ta là bánh của sự sống ạ. 만나와 비교해서 말씀하신 Chúa 거예요. đã so sánh với mana và nói ạ. 우리가 예수님을 볼 때도 Kể cả khi chúng ta nhìn vào Đức Chúa Giêsu ạ, 예수님은 어떤 분이십니까? 생각해야 되는 chúng 거예요. ta phải suy nghĩ rằng đấng đó là đấng như thế nào ạ. 또 만나는 말씀과도 연결이 Và 되죠. mana cũng liên kết với lời của Chúa đúng không ạ? 네. 말씀 한 구절 한 구절에 대해서 생각하는 것이 맞습니다. Cái việc mà chúng ta suy nghĩ về từng lời của Chúa đó là điều đúng ạ. 그러니까 이 주님의 일을 하면서 Khi mà chúng ta vừa làm công việc của Chúa 주님이 깨달아진다는 건 굉장히 큰 은혜잖아요. và nhận biết được về Chúa thì đây chính là ân điển lớn ạ. 마음에 감사함이 올라옵니다. Trong lòng mình sẽ nổi lên sự cảm tạ rất lớn ạ. 사람들은 이 어디에다 비교하느냐에 따라서 Tùy thuộc vào con người ta so sánh mình vào đâu ạ. 자기가 초라해질 수도 있고 Thì bản thân có thể thấy mình tồi tàn ạ. 자기가 풍성해질 수도 있는 거예요. Hay mình có thể thấy là mình đang phong phú dồi dào ạ. 비교 대상에 따라서 Tùy thuộc vào cái đối tượng mà mình so sánh 내가 ạ. 힘들다고 느껴질 수도 Mình 있고 có thể nghĩ rằng mình mệt mỏi 내가 덜 힘들다고 느껴질 수도 hoặc mình có 있습니다. thể cảm nhận rằng mình bớt mệt, ít 네. mệt ạ. 그거 중요한 거거든요. Đó là điều quan trọng ạ. 우리는 예수님을 바라봐야 돼요. Chúng ta phải nhìn vào Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님과 비교해야 됩니다. Mình phải so sánh với Đức Chúa Giêsu ạ. 우리 형제자매님들끼리 비교할 필요가 없어요. Chúng ta không cần phải so sánh với anh chị em ạ. 아, 저 사람보다 내가 낫구나. So với người kia thì mình còn hơn. Được rồi. 그런 비교는 성경에 없습니다. Ở trong Kinh Thánh không có sự so sánh nào như vậy ạ. 우리의 목표는 Mục tiêu của chúng ta 예수 그리스도야. là đấng Christ Giêsu ạ. 주님과 비교를 해야 됩니다. Chúng ta phải so sánh với Chúa ạ. 그러면 Nếu vậy thì ạ, 주님이 얼마나 많은 고난을 받으셨는지가 실감이 나게 되고 ta sẽ cảm nhận rõ rằng trên thực tế Chúa đã chịu khổ nạn biết bao ạ. 또 주님이 당하신 고난은 나를 위해서잖아요. Và khổ nạn mà Đức Chúa Giêsu chịu là vì mình đúng không ạ? 예, 그러니까 감사가 되고요. Bởi vậy nên mình cảm tạ 내가 하는 그 고생이 sự vất vả mà mình bỏ ra. 작은 것이라는 것을 알게 됩니다. Mình biết được rằng nó chỉ là một cái nhỏ nhoi thôi ạ. 그러니까 또 용기가 나고 힘이 나는 거예요. Nhờ đó mà mình có thêm dũng khí và có sức ạ. 예수님도 육신을 갖고 계셨기 때문에 행로에 고나셨습니다. Vì Đức Chúa Giêsu cũng mang theo thể xác nên Ngài cũng đã mệt mỏi trong lúc đi đường ạ. 예, 사실 예수님도요. Thực tế Đức Chúa Giêsu ạ 33년을 사셨지만은 đã sống đến 33 năm ạ. 그 인생은 Nhưng cuộc đời của Chúa 정말 굴곡진 인생이고 굴곡. là 굴곡진 một cái 인생. cuộc đời sóng gió lên xuống đúng không ạ? 고난의 연속이었습니다. Là chuỗi của những sự khổ nạn ạ.
천사가 마리아에게 나타나서 Thiên sứ đã hiện ra với Mary. 너의 마음이 칼로 찌르는 듯 할 것이다. 이렇게 이야기해 줬잖아요. Thiên sứ đã nói rằng lòng con sẽ như dao khứa rách ra. 마음이 칼로 찔린다. Lòng mà bị dao khứa, 그거 얼마나 큰 고통이에요. đấy là nỗi đau lớn biết bao ạ. 예, 마리아는 자기 배에서 나온 예수님의 십자가 죽음을 직접 목격했습니다. Mary đã trực tiếp chứng kiến cảnh con của mình được sinh ra về mặt thể xác là Đức Chúa Giêsu bị chết trên thập tự 물론 giá. 육신의 어머니시지만은 Mặc dù chỉ là mẹ về phần thể xác ạ, 예, 그 마리아의 마음 속에 그 느껴지는 고통은 너무나 컸을 거예요. nhưng mà có lẽ rằng nỗi đau đớn trong tấm lòng của Mary khi mà cảm nhận nó đã rất là lớn ạ. 예, 이 마음에 칼이 찔린다. 얼마나 생각만 해도 Như việc dao đâm vào lòng, nghĩ thôi đã thấy nó đau thế nào rồi ạ. 얼마나 큰 고통입니까? Đây là nỗi đau lớn thế nào đây ạ? 네, 성경에는 많은 고통들이 나옵니다. Ở trong sách Kinh Thánh có nói đến nhiều những nỗi đau đớn ạ. 우리는 비교를 통해서 Thông qua sự so sánh 위로를 얻잖아요, 때로는. mà chúng ta đôi khi nhận được sự an ủi, đúng không ạ? 그죠? Đúng ạ. 성경을 통해서 위로를 받을 수가 있어요. Chúng ta có thể nhận được sự an ủi thông qua Kinh Thánh ạ. 이 여인은 Người phụ nữ này ạ 한낮에 물을 뜨러 왔습니다. đã đi múc nước vào giữa ban ngày ạ. 보통 이 중동에도 태양이 뜨겁기 Bình 때문에 thường ở Trung Đông nắng cũng rất là nóng ạ. 활동을 새벽에 하든지 저녁에 하든지 Thường người ta hoạt động vào buổi sáng hay là buổi chiều tối ạ. 보통 이제 물 들어오는 거는 아침에 오겠죠. Mà bình thường múc nước thì người ta sẽ đi vào buổi sáng, đúng không ạ? 그런데 이 여인은 Nhưng mà người phụ nữ này ạ 사람들을 피해서 온 겁니다. đã né tránh ánh nhìn của mọi người và đến đây để múc nước ạ. 우리 베트남에도 한낮에는 진짜 힘들죠. Ở Việt Nam của chúng ta cũng vậy, vào giữa ban ngày rất là mệt, đúng không ạ? 그래서 보통 아침에 활동하든지 Nên là bình thường mọi người một là hoạt động vào buổi sáng 해가 진 다음에 집을 나오잖아요. hay là đợi ánh nắng mặt trời lịm đi thì mới ra ngoài, đúng không ạ? 오토바이 낮에 오토바이 타는 건 정말 힘든 겁니다. Đi xe máy vào ban ngày rất là mệt ạ. 그죠? Rất là nóng, đúng không ạ? 해가 없으면 참 괜찮은데. Không có mặt trời thì còn đỡ ạ. 예전에는 우리 서북교회가 있었어요. Ngày xưa thì mình còn có hội thánh Tây Sài Gòn ạ. 아시죠? Mọi người cũng biết, đúng không ạ? 그래서 이렇게 오전에 말씀을 전하고 Nên là sau khi mà giảng buổi sáng ở đây xong ạ, 이제 말씀 끝나면은 sau khi bài giảng kết thúc ạ, 서북교회로 넘어갑니다. thì thầy sẽ phải chạy qua bên Tây Sài Gòn ạ. 그때 이제 낮에 오토바이 타고 이동하잖아요. Và thời đó là phải chạy xe máy vào ban ngày ạ. 그러면 이제 온통 땀 범벅이 되는 거예요. Thì lúc đấy toàn bộ cơ thể ạ, đầm đìa mồ hôi ạ. 땀을 흘리면 이제 진이 빠지잖아요. 그렇죠? Cơ thể mà đầm đìa mồ hôi thì mất sức, đúng không ạ? 베트남에도 낮에는 활동을 잘 안 하게 됩니다. Bởi vậy nên là ở Việt Nam ạ thì ít khi mà hoạt động vào giữa ban ngày ạ. 중동에도 마찬가지예요. Ở Trung Đông cũng vậy thôi ạ. 그런데 어째서 이 여인은 낮에 왔냐 이거예요. Nhưng mà sao người phụ nữ này lại đi ra múc nước giữa ban ngày ạ? 이 여인은 Người phụ nữ này ạ 부끄러운 là 여인이었습니다. người phụ nữ có điều xấu hổ ạ. 이 여인은 죄가 많은 여인이었어요. Người phụ nữ này là người phụ nữ có nhiều tội ạ. 사람들에게 좋은 소리 못 듣는 사람입니다. Là người không được nghe những lời hay, những lời tốt đẹp của người ta. 16절에 Như 보시면은 câu 16. 가서 내 남편을 불러오라. Ở đây có nói rằng hãy đi gọi chồng chị rồi trở lại đây. 여자가 대답하여 가로되 나는 남편이 없나이다. Người phụ nữ thưa, tôi không có chồng. 18절 Câu 18. 내가 남편 다섯이 있었으나 지금 있는 자는 내 남편이 아니니 내 말이 참되도다. Vì chị đã có 5 đời chồng, còn người mà chị hiện có không phải là chồng chị. Điều này chị đã nói thật. 지금 있는 자는 내 남편이 아니다. Người mà tôi đang sống không phải là chồng của tôi. 지금도 같이 사는 남자가 있는 거예요. Tức là người này vẫn đang có thêm một người nam nữa đang sống cùng ạ. 그런데 정상적으로 결혼한 것이 아니고 Tuy nhiên không phải là do kết hôn theo đúng bình thường ạ. 그냥 동거하고 있는 Mà chỉ 거예요. là đang sống chung, sống thử thôi ạ. 그러니까 이 사람들은 흉 보는 걸 좋아하잖아요. Nhưng mà người ta thì rất là thích và nhìn vào những cái điều xấu, những cái điểm không tốt của 그러니까 người khác. 얼마나 đúng không ạ? 많은 손가락질을 받았겠어요. Nên là người phụ nữ này đã bị chỉ trỏ nhiều biết bao đây ạ. 스스로도 tự bản 자신이 부끄럽고 và tự bản thân người này cũng thấy xấu hổ ạ. 또 주변 사람들로부터 많은 상처를 받았을 겁니다. Và có lẽ cũng đã nhận nhiều tổn thương từ người xung quanh ạ. 그래서 사람들 피해서 온 거예요. Bởi vậy nên người phụ nữ này đã tránh né ánh nhìn của mọi người và đến đây ạ. 예수님은 다 알고 계셨죠. Đức Chúa Giêsu cũng biết rõ ạ. 그리고 이 여인을 만나 주신 겁니다. Và Đức Chúa Giêsu đã gặp người phụ nữ này ạ. 자, 이 본문을 통해서 Thông qua câu chủ đề này, 우리는
전도자 되시는 예수님의 모습을 볼 수가 있습니다. Mà chúng ta có thể thấy được hình ảnh của Đấng Christ Giêsu trở thành đấng truyền giảng ạ, 그리고 nhà truyền giảng ạ. 이 여인이 예수님을 만나서 변화되는 모습도 우리는 볼 수가 Và chúng ta 있습니다. cũng có thể thấy được hình ảnh thay đổi của người phụ nữ này sau khi gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 굳이 그 사마리아를 통과하셨어요. Đức Chúa Giêsu không nhất thiết phải đi qua vùng đất Samaria. 이 여인을 만나기 위해서 그렇습니다. Nhưng mà Chúa nhất định qua đây là bởi vì người phụ nữ này ạ. 예수님이 활동하신 기간은 3년 반이거든요. Thời gian hoạt động của Đức Chúa Giêsu là 3 năm rưỡi ạ. 3년 반은요, 정말 짧은 시간이에요. 3 năm rưỡi là thời gian rất ngắn ạ. 그러니까 예수님 바쁘셨다라는 거예요. Có nghĩa là Đức Chúa Giêsu đã rất bận rộn ạ. 우리가 전도인이 한 교회에 가면은 Khi mà một nhà truyền giảng đến một hội thánh ạ, 할 일이 많습니다. sẽ có rất là nhiều việc để làm 일단 ạ. 처음에 오면은 Đầu tiên lúc mới đến ạ, 이 성도들의 구원을 다 확인합니다. đều phải xác định về sự cứu rỗi của các tín hữu ạ. 왜냐면 가장 중요한 게 이 Tại vì 구원이잖아요. cái quan trọng nhất là sự cứu rỗi ạ. 그래서 이 정말 구원을 받았는지 살펴봐야 되는 Nên là phải 거예요. xem xét kỹ xem người này đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ. 그리고 각 가정을 신방하죠. Và đi thăm từng gia đình ạ. 그리고 각 이 교회의 일꾼들을 세워야 되죠. Và phải gây dựng người làm công của hội thánh ạ. 또 교회당도 건축해야 되죠. Mà cũng phải xây dựng nhà hội thánh đúng không ạ? 그러니까 이 보통 바쁜 게 아닙니다. Nên là không phải bận bình thường đâu ạ. 예수님도 그런 거예요. Đức Chúa Giêsu cũng vậy ạ. 예. 십자가 사역을 완성하셔야 되죠. Ngài cũng phải hoàn tất công việc của thập tự giá. 또 구약에 기록된 예언들을 예수님께서 성취하셔야 되죠. Và Đức Chúa Giêsu cũng phải hoàn tất những những lời tiên tri ở trong Cựu Ước đúng không ạ? 말씀대로 그걸 이루셨잖아요, 다. Và mọi thứ chẳng phải là đều được ứng nghiệm theo như những gì đã phán đúng không ạ? 제자들도 교육하셨죠. Ngài cũng đã đào tạo môn đồ đúng 또 không ạ? 성경을 기록하셔야 Và 되니까 cũng phải ghi chép kinh thánh ạ. 성경에 나와 있는 그 내용들을 직접 하셔야 되잖아요. Và Chúa phải trực tiếp nói những điều để có thể được ghi chép trong kinh thánh ạ. 예수님의 행적이 기대로 기록이 됐으니까. Vì hành tung của Đức Chúa Giêsu được ghi chép hệt lại ạ. 그러니까 얼마나 Nên là 바쁩니까? Ngài bận rộn biết bao ạ. 그 바쁜 가운데 Nhưng trong sự bận rộn đó ạ, 사마리아 여인 만난 거예요. Đức Chúa Giêsu đã gặp người phụ nữ Samaria. 그 한 사람은 Một người ạ, 이렇게 중요한 겁니다, 사실. quan trọng như thế này đấy ạ. 우리 각자도 다 한 사람이고 Mỗi chúng ta cũng là một người ạ. 성경에서는 Và ở trong kinh thánh ạ, 한 사람을 귀하게 보시잖아요. Chúa xem một người là quý giá đúng không ạ? 한 사람 귀한 거예요. Chúa xem một người là quý giá. 그래서 예수님은 사마리아로 가셨습니다. Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu đã đi đến Samaria. 성경에는 Ở trong kinh thánh ạ, 한 사람의 영혼을 천하보다 귀하다라고 말씀하시죠. có nói rằng linh hồn của một người còn quý hơn cả thiên hạ đúng không ạ? 그 하나님이 보시는 관점이에요. Đấy là quan điểm mà Đức Chúa Trời nhìn vào ạ. 이번에 이란과 미국이 전쟁을 하고 있습니다. Lần này thì Mỹ và Iran đã chiến tranh ạ. 이란 영공에서 미국 전투기가 격추돼서 조종사가 한 명 실종됐어요. Mà một cái tên lửa của Iran đã bắn trúng vào cái máy bay phi cơ của Mỹ và khiến cho một người chuyên cơ đã bị trúng ạ. 그 한 사람을 구하려고 Nhưng mà để cứu một cái người phi cơ này ạ, 200명의 특수부대가 투입이 됐습니다. đã có 200 đội lính đặc biệt đi đến đó để tìm ạ. 그리고 많은 헬기가 구조 작업에 투입이 됐습니다. Và rất nhiều những cái chiếc máy bay trực thăng đã được huy động đến đó để tìm ạ. 네. 한 사람 구하려고. Để cứu một người ạ. 물론 그 한 사람이 아주 특별한 사람이긴 하죠. Đương nhiên một người này là một người rất đặc biệt ạ. 근데 굉장히 한 사람을 구하려고 굉장히 위험한 행동을 한 겁니다. Nhưng nói chung để cứu một người mà người ta đã làm một cái hành động rất nguy hiểm ạ. 이 어떤 영화에 보면은 Ở trong bộ phim nào đó ạ. 그 예수님과 관련된 영화인데요. Là một bộ phim liên quan đến Đức Chúa Giêsu ạ. 하루는 제자들이 이제 전도하러 이렇게 먼 길을 떠나고 Có 있었어요. một ngày các môn đồ đã đi một quãng đường xa để đi truyền giảng ạ. 근데 이제 불평이 나온 겁니다. Nhưng mà lúc này có lời bất bình thốt ra. 한 사람 전도하려고 이렇게 우리가 이렇게 고생해야 되냐? Gì mà chúng ta phải vất vả như thế này chỉ để truyền giảng cho một người thôi sao? 이렇게 불평하던 가운데 Trong lúc bất bình như vậy, 한 제자가 그런 얘기를 했어요. một môn đồ đã nói như này. 그런데 나도 그 한 사람이었지 않냐? Chẳng phải mình cũng là một người đó hay sao? 예, 그러니까 제자들이요 다 이제 조용하게 Nên là 됐다. lúc đó các môn đồ đều im lặng ạ. 결국에
한 사람이 적어 보이는데 Đến cuối cùng thực ra nghĩ thì là một người là ít là nhỏ. 한 사람을 귀하게 보지 않았다면은 Nhưng nếu như mà mình không có xem một người là quý trọng 예, 우리 각자가 어떻게 구원을 thì 받겠습니까? làm sao cá nhân mỗi chúng ta nhận được sự cứu rỗi 그러니까 나도 한 사람이잖아요. Tại vì mình cũng chỉ là một người thôi 나도 특별한 사람이 아닙니다. Mình cũng không phải là một người đặc biệt 그래서 하나님께서 나에게 관심을 가졌기 때문에 Nhưng vì Đức Chúa Trời quan tâm mình 내가 구원을 받은 거예요. nên mình mới có thể nhận được sự cứu rỗi 마찬가지입니다. Cũng tương tự vậy 이제 우리가 또 전도할 때 Bây giờ khi mà chúng ta truyền giảng 한 사람 한 사람씩 전도를 하는 겁니다. chúng ta truyền giảng cho từng người một 한 사람을 귀하게 여길 때 Khi mà chúng ta xem từng người là quý giá 그 전도가 되겠죠. thì có thể truyền giảng 프로이트와 융은 유명한 심리학자죠. Có một hai nhà tâm lý học nổi tiếng Jung và Peter 인간에게 가장 중요한 욕구가 두 가지 있답니다. Ông nói rằng là có hai cái nhu cầu quan trọng nhất đối với con người 하나는 성적 욕구고 Một đó là cái nhu cầu về tình dục 하나는 위대한 사람이 되고자 하는 욕구다. Và cái nhu cầu thứ hai đó chính là nhu cầu trở thành một người vĩ đại 가장 기본적인 욕구 있잖아요. Nhưng mà có những cái nhu cầu rất đỗi cơ bản 그 중에 하나가 Một trong số đó 소중히 여김을 받고자 하는 욕구입니다. đó chính là nhu cầu nhận được cái sự tôn trọng 귀하게 여김 quý 받고자 giá. 하는 욕구입니다. Có nghĩa là cái nhu cầu muốn được người khác xem mình là quý trọng 우리 모두가 다 그런 거예요. Tất cả chúng ta đều như vậy 그래서 귀하게 여김을 받지 못하면 항상 문제가 생겨요. Bởi vậy nên nếu như mà không được xem là quý trọng thì luôn sẽ xảy ra vấn đề 어릴 때는 인격이 형성되는 때입니다. Khi mà còn nhỏ đó là thời gian để hình thành nhân cách 아주 중요한 때예요. Đây là cái thời điểm rất quan trọng 0세부터 3세까지는 Từ 0 tuổi cho đến 3 tuổi 애착기라고 그래서 Đó là thời gian bị 애착기. bị dị 사랑을 느끼는 기간이에요. Đó là cái thời gian để cảm nhận về tình yêu 아이들이 아무것도 모르는 것 같지만 Mặc dù có vẻ như những đứa trẻ nó không biết gì 내가 똥을 쌌는데 누군가가 갈아주네. Nhưng mà khi nó đi vệ sinh nặng và nó thấy có ai lại thay bỉm cho mình này 내가 배가 고픈데 mình đói 누군가가 내가 우니까 밥을 주는 거예요. Nhưng khi mà mình khóc thì người ta cho ăn, ai đó cho ăn 거기서 사랑을 느끼는 겁니다. Từ 아이가. đó mà cảm nhận được tình yêu 근데 누가 기저귀도 안 갈아주고 Nhưng nếu như không có ai thay bỉm cho bé 하루 종일 밥도 안 준다? và nguyên cả ngày không cho ăn 그러면 문제가 생기는 거예요. Nếu vậy thì đứa trẻ nó sẽ xảy ra vấn đề 사랑을 못 느끼는 Nó 거거든요. sẽ không có cảm nhận được tình yêu 그리고 그 이후에도 마찬가지입니다. Và sau đó cũng vậy thôi 특별히 아이가 어릴 때 Đặc biệt khi đứa trẻ còn nhỏ 그 소중히 여김받고자 하는 그 욕구가 채워지지 않으면 Nếu như cái nhu cầu được xem là quý trọng không được thỏa mãn 인격적으로 문제가 생깁니다. thì nó có thể xảy ra vấn đề về mặt nhân cách 계속 그것을 갈구하고 채우려고 Và nó 합니다. sẽ liên tục khao khát điều đó và tìm kiếm những cái để lấp đầy điều đấy 그러니까 소중히 여김을 받고자 하는 욕구는 굉장히 중요한 Bởi 거예요. vậy cái nhu cầu muốn được quý trọng nó là cái rất quan trọng 그런데 하나님께서 우리 각자를 너무나 귀하게 여기시잖아요. Nhưng mà chẳng phải là Đức Chúa Trời xem mỗi chúng ta là rất quý trọng hay sao 그래서 우리가 구원을 받은 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta mới nhận được sự cứu rỗi 예수님도 사마리아 여인을 귀하게 Đức Chúa 여기셨기 Giêsu 때문에 cũng đã xem người phụ nữ Samari là quý giá 거기 찾아간 거예요. Nên Ngài mới tìm đến đó 그렇게 바쁘신 분이 Ngài đã bận rộn đến mức như vậy 그러지 않습니까? Nhưng mà Ngài vẫn làm vậy Chẳng vậy sao 우리 그리스도인은 Cơ đốc nhân chúng ta 정말 소중히 여김을 받는 사람들이에요. là những người nhận được sự xem trọng rất lớn 하나님이 우리를 사랑하십니다. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta 사실 우리가 객관적으로 나를 바라보면 Thực tế nếu như chúng ta nhìn nhận bản thân mình một cách khách quan 뭐 별 볼 일이 없어요. thì thấy mình chả có gì cả đặc biệt đúng không ạ? 내가 죽어도 몇 명이 울어줄까요? 나를 위해서? Nếu như ví dụ mình chết đi thì liệu rằng có khoảng bao nhiêu người khóc thương mình 한번 세보셨어요? Mình đã bao giờ thử đếm chưa 가족들은 울어주겠죠? Gia đình thì chắc sẽ khóc cho mình đúng không ạ? 우리 성도님들은 몇 분이나 울어주실까? Không biết được rằng trong số các tín hữu của mình thì được bao nhiêu người khóc thương mình 객관적으로 보면은 Nếu nhìn một cách khách quan 대단한 사람이 아닙니다. thì mình không phải là một người tuyệt vời gì cả. 그런데 하나님은 Tuy nhiên 나를 Đức 사랑하시거든요. Chúa Trời thì yêu thương chúng ta. 그거는 십자가에서 입증이 된 Điều 사실이에요. đó đã là sự thật
được kiểm chứng trên thập tự giá. 우리가 아직 죄인 되었을 때에 Khi chúng ta còn là tội nhân, 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 Đấng Christ đã chết thay cho chúng ta 우리에게 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. và đã minh chứng về tình yêu của Ngài. 내가 귀하지 않으면 어떻게 귀하게 생각하시지 않으시면 어떻게 죽어 주시겠어요? Nếu như Ngài không xem chúng ta là quý giá thì làm sao mà Chúa có thể chết thay cho chúng ta được ạ? 네, 귀하게 여겨 주셨기 Chúa xem 때문에 chúng ta là quý giá nên mới làm như vậy ạ. 우리가 구원을 받은 거예요. Là chúng ta bởi vậy mà nhận được sự cứu rỗi à? 그 사람이 왜 귀할까요? Tại vì sao con người lại quý giá à? 우리 안에 있는 영혼 때문에. Đó là bởi vì linh hồn ở bên trong chúng ta. 영혼은 하나님을 닮은 형상이고 Linh hồn là hình ảnh giống với Đức Chúa Trời ạ. 영혼은 없어지지 않는 겁니다. Linh hồn thì không có biến mất à? 영원한 겁니다. 영혼. Mà là đời đời à? 하나님 나라에서 영원히 삽니다. 그죠? Sẽ sống ở trong vương quốc của Đức Chúa Trời đời đời đúng không ạ? 우리가 이 보배를 질그릇에 가졌으니 이렇게 말씀하셨죠? Ở trong sách Kinh Thánh có nói rằng chúng ta đem người ta đem báu vật để đựng vào bình bằng đất à? 질그릇은 우리 육신이에요. Bình bằng đất ở đây là chỉ về thể xác của chúng ta. 근데 이 안에는 보배가 있습니다. Và ở bên trong này thì có bảo bối đá quý à? 그것은 우리 영혼입니다. Và đó chính là linh hồn của chúng ta. 그래서 우리는 육신에 갇혀서 살잖아요, 사실. Mà chúng ta thì sống ở trong thể xác đúng không ạ? 네. 그래서 시간과 공간의 제약을 받고 Chúng ta nhận cái sự trói buộc, chế ngự của thời gian và không gian đúng không ạ? 육신의 죄성의 제약을 받죠. Nhận cái sự chế ngự của dục vọng thể xác đúng không ạ? 또 성격적인 그런 제약도 받죠. Nhận cái sự hạn chế về mặt tính cách nữa đúng không ạ? 또 인격적인 제약도 받죠. Cũng nhận cái sự hạn chế về mặt nhân cách nữa đúng không ạ? 아유, 화내고 싶지 않은데 화가 나잖아요. Mình không muốn nổi cáu mà cứ nổi cáu lên ạ. 그렇잖아요. đúng không ạ? 그러니까 우리는 이 육신이 중요한 게 귀한 게 아니고요. Thể xác của chúng ta không phải là quan trọng ạ, 영혼이 귀하다니까요. mà linh hồn mới là quan trọng ạ. 영혼이 귀한 거, 영혼이. Linh hồn là quan trọng ạ. 귀한 걸 자꾸 바라봐야 됩니다. Chúng ta phải liên tục nhìn vào những cái quý giá ạ. 그 안에 있는 걸 봐야 돼요. Chúng ta phải nhìn vào cái bên trong ạ. 예수님도 많은 배신을 받았어요. Đức Chúa Giêsu cũng đã chịu nhiều sự phản bội ạ. 예수님 제자들은요, 십자가 예수님 붙잡혀 가실 때 Khi mà Đức Chúa 다 Giêsu 도망갔어요. bị bắt đi ạ, thì các môn đồ đều đã chạy trốn ạ. 유다는 Còn 예수님을 팔아버렸습니다. Judas đã bán Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 그거는 굉장히 큰 상처예요. Đó là cái sự tổn thương rất lớn ạ. 뒤통수 맞는다고 그러죠? Người ta hay nói là bị đánh sau lưng đúng không ạ? 그런 표현이 있어요, 한국에는. Ở bên Hàn Quốc thì có cái biểu hiện là bị gậy đập sau lưng đúng không ạ? 배신을 당하는 거예요. Tức là bị phản bội ạ. 믿었던 사람에게 배신을 당하면 그 상처는 엄청나게 크죠. Hay như tiếng Việt có cái câu là nuôi ong tay áo ạ. Nếu mà bị cái người mà ở phe mình mà phản bội ạ thì thực sự là rất là tổn thương lớn đúng không ạ? 그런데 예수님이 얼마나 많은 배신을 받으셨습니까? Đức Chúa Giêsu nhưng mà ngài đã chịu nhiều cái sự phản bội nhiều đến như thế nào ạ? 유다를 끝까지 믿어주셨어요. Chúa đã tin tưởng Judas đến cùng ạ. 유다에게 기회를 주신 거죠. Ngài đã ban cho Judas cơ hội ạ. 그런데 유다는 예수님을 은 30에 팔아버렸어요. Nhưng Judas đã bán Đức Chúa Giêsu với giá là 30 miếng bạc ạ. 그런 상황을 우리가 겪는다면 어떨까요? Nếu chúng ta gặp phải tình cảnh này, chúng ta sẽ thế nào ạ? 이 사람은 나를 팔 사람인데 Người này là người sẽ bán mình. 보여요. Mình thấy được ạ. 보여. Mình thấy rõ ạ. 마음이 보여. Mình thấy được tấm lòng của người đấy ạ. 그런데 끝까지 사랑하는 거예요. Nhưng mà vẫn yêu thương người đó đến cùng ạ. 그럼 보통 마음을 가지고서는 그게 어렵습니다. Với một tấm lòng bình thường thì không có thể nào mà làm được điều đó ạ. 그런데 예수님 그렇게 하셨잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu lại có thể làm được điều này ạ. 많은 오해 가운데 있었습니다, Đức 예수님이. Chúa Giêsu cũng đã ở trong cái nhiều hoàn cảnh bị hiểu lầm 뭐 ạ. 삶 자체가 오해죠. Đời sống của Ngài chính là sự hiểu lầm ạ. 예수님이 진리거든요. Đức Chúa Giêsu là chân lý ạ. 예수님이 말씀하시는 게 사실이에요. Điều Đức Chúa Giêsu nói là sự thật ạ. 근데 그걸 아무도 안 믿잖아요. Nhưng không ai tin đúng không ạ? 얼마나 큰 오해 가운데 있으셨어요. Nên là Ngài ở trong cái sự hiểu lầm lớn như thế nào ạ? 예. 그런 삶을 사신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã phải sống một cuộc đời như vậy ạ. 우리는 예수님을 보면 위로를 받을 수가 있어요. Nhìn vào Đức Chúa Giêsu chúng ta có thể nhận được sự an ủi ạ. 그럼에도 불구하고 Dẫu vậy ạ, 예수님은 어떻게 그 상황을 참으셨습니까? làm sao mà Đức Chúa Giêsu có thể chịu đựng được
cái hoàn cảnh đó à? 히브리서에는 Ở trong Hebrew à? 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으셨다고 했습니다. Trong đó có nói rằng Chúa vui chịu thập tự giá vì niềm vui đặt trước mặt mình à? 앞에 있는 즐거움. Vì niềm vui đặt trước mặt mình à? 당장 지금 현재가 아니고요. Không phải là ngay lập tức bây giờ à? 앞에 있는 즐거움. Mà là niềm vui trước mặt mình à? 예. 우리도 앞에 있는 즐거움 있잖아요. Chúng ta cũng có niềm vui đặt trước mặt mình à? 예, 우리가 주님 앞에 가면은 Khi mà chúng ta đi đến Chúa à, 모든 것이 드러납니다. tất 모든 cả 것이. mọi thứ sẽ được bày tỏ ra. 모든 어두운 것을 하나님이 풀어주십니다. Mọi sự tối tăm đều được Đức Chúa Trời gỡ bỏ ạ. 모든 오해를 하나님 밝히 풀어주시고 Mọi sự hiểu lầm đều được Đức Chúa Trời gỡ bỏ ạ. 예, 합당한 보응으로 갚아주시거든요. Và Ngài sẽ báo trả cho điều xứng đáng ạ. 선을 행하는 자는 선한 것을 보응해 주시고 Người làm việc thiện sẽ được báo đáp cho điều thiện. 악을 행하는 자는 합당한 그 형벌로 보응해 주시거든요. Người làm điều ác sẽ bị báo trả hình phạt xứng đáng ạ. 그리고 예수님도 당장 심판 안 하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã không có phán xét ngay lập tức ạ. 예, 예수님이 입만 여시면은 수천 명의 천사들이 내려오는데 Đức Chúa Giêsu chỉ cần mở miệng một câu ạ, là có hàng trăm nghìn thiên sứ có thể xuống ạ. 예, 안 하셨잖아요. Ngài không làm đúng 왜? không ạ? 앞에 있는 것이 있으니까. Vì sao? Vì có điều phía trước ạ. 예, 우리의 소망은 앞에 있는 거예요. Niềm hy vọng của chúng ta là ở phía trước ạ, 지금 있는 게 아니에요. chứ không phải ở bây giờ ạ. 앞에 있는 즐거움이 있어요. Mà mình có niềm vui đặt trước mặt mình ạ. 지금도 우리가 말씀대로 하면 됩니다. Bây giờ chúng ta cũng chỉ cần làm theo như lời của Chúa là được ạ. 하나님이 귀하게 보시는 것을 우리도 귀하게 보시고 Điều mà Đức Chúa 보고 Trời xem là quý báu, chúng ta cũng xem là quý báu. 하나님이 원하시는 대로 우리가 하면 됩니다. Chúng ta chỉ cần làm theo điều mà Đức Chúa Trời mong muốn ạ. 그게 어렵습니다. Điều đó là khó ạ. 그러니까 사도 바울도 Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô ạ, 나는 날마다 죽노라 이랬잖아요. có nói rằng mỗi ngày tôi đều phải chết đúng không ạ? 왜 죽어요? Tại vì sao phải chết ạ? 자기를 꺾어야 되니까 죽는 거죠. Tại vì phải gập bỏ bản thân ạ. 신앙생활은 죽는 삶이잖아요. Đời sống đức tin là đời sống chết đúng không ạ? 십자가를 지라. Hãy vác thập tự giá. 십자가 죽으라 얘기해요. Vác thập tự giá có nghĩa là chết à? 요한계시록에는 Ở trong sách Hải Huyền ạ, 죽도록 충성하라. ở trong đó có nói là hãy trung tín cho đến chết à? 죽으란 얘기예요. Có nghĩa là hãy chết à? 예, 죽어야 사는 거예요. Phải chết thì mới sống à? 아무든지 자기 목숨을 건지려고 하는 사람은 죽는다. 살려고 하는 사람은 죽고 Người nào muốn sống thì sẽ chết à? 죽고자 하는 사람은 산다 이거. Còn người nào muốn chết thì sẽ sống à? 우리가 그런 삶을 많이 볼 수 있으면 참 좋은 Nếu như 겁니다. mà chúng ta có thể nhìn thấy được nhiều đời sống như vậy được thì rất là tốt à? 그게 믿음의 본이거든요. Đó chính là tấm gương về đức tin à? 예수님께서 믿음의 본을 보여주셨고 Đức Chúa Giêsu đã cho thấy được tấm gương về đức tin 또 à? 우리 교회에 그런 분들이 많아지면은 Và nếu như ở trong hội thánh của chúng ta có nhiều người làm gương như vậy à, 많은 것을 배울 수 thì 있잖아요. sẽ có thể học được nhiều điều à? 그 삶을 보는 것 자체가 Cái việc nhìn vào đời sống đó à, 배우는 거예요. chính là được học hỏi à? 많은 것을 배울 수 있습니다. Mình có thể học hỏi được nhiều điều à? 그래서 Bởi vậy nên à, 우리가 이제 이 영혼을 귀하게 여겨야 됩니다. chúng ta phải xem linh hồn là quý giá à? 그리고 우리도 귀하게 여김 받았다는 것을 기억해야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải nhớ một điều rằng mình là người đã được xem là quý giá à? 헬렌 켈러라는 사람 아시죠? Mọi người cũng biết một người tên là Helen Keller đúng không ạ? 영국의 처칠 수상이 헬렌 켈러가 우리 시대 가장 위대한 여성이다 이런 표현을 했는데 Và có một người tên là Winston Churchill đã nói rằng Helen Keller chính là cái người phụ nữ vĩ đại nhất trong thời đại của chúng ta. 헬렌 켈러는 삼중 장애가 있었잖아요. Helen Keller thì đã bị khuyết tật, khiếm khuyết ở 3 cái mảng à. 보지 못하고 Bà không thấy được à, 듣지 못하고 cũng không nghe được, 말하지 못했습니다. cũng không nói được à. 그래서 헬렌 켈러를 마치 짐승과도 같았다 이렇게 표현을 Nên là cũng có 하는데 người biểu hiện rằng Helen Keller giống như một loài thú à. 그 사람이 이제 유명한 사람 됐잖아요. Nhưng 위대한 mà, 사람 nhưng 됐습니다. mà Helen Keller đã trở thành một người vĩ đại sau này đúng không ạ? 그거 대단하죠. Đó là một điều rất tuyệt vời đúng không ạ? 이제 블랙이라는 영화가 있어요. 블랙. Có một bộ phim tên là Black ạ. 그게 헬렌 켈러 이야기를 담은 그 영화인데 Đó là một bộ phim viết về Helen Keller ạ. 뭐
말하지 못하고 듣지 못하고 보지 못하니까 교육받을 수 있는 기회가 없잖아요. Vì bà không nói được, không nghe được và cũng không nhìn thấy được nên không có thể có cách nào để dạy dỗ bà. 근데 헬렌 켈러가 책을 13권이나 집필했고 Nhưng mà Helen Keller đã viết biên soạn những 13 cuốn sách ạ. 그 책들은 아주 유명하게 많은 언어로 번역이 됐는데 Và bây giờ những cuốn sách đó đã trở thành những cuốn sách nổi tiếng và được dịch ra nhiều ngôn ngữ ạ. 그 장애아가 Một đứa trẻ khuyết tật như vậy 바뀔 수 있었던 것은 lại có thể được thay đổi. 설리번이라고 하는 선생님을 만났기 Đó 때문이거든요. là bởi vì đã gặp được một người thầy tên là Sullivan ạ. 그 선생님이 헬렌 켈러를 하나씩 가르쳐 줬습니다. Người giáo viên đó đã dạy Helen Keller từng chút một ạ. 대단하죠. Rất là vĩ đại đúng không ạ? 점점 사람이 된 거예요, 사람. Dần dần Helen Keller biến như thành một con người ạ. 그리고 위대한 사람이 된 거죠. Và trở thành một người vĩ đại ạ. 근데 뭐 우리도 마찬가지입니다. Chúng ta cũng như vậy ạ. 이 성경에 보면 Như ở trong Kinh Thánh ạ. 예수님이 소경의 눈을 띄워주시고 Đức Chúa Giêsu đã mở mắt cho người mù ạ. 예, 기머거리의 귀를 Đã 열어주시잖아요. mở tai cho người điếc ạ. 예, 우리도 그렇잖아요. Chúng ta cũng vậy đúng không ạ? 보지 못하고 Chúng ta không thấy được. 영원한 것을 보지 못했잖아요. Chúng ta đã không thấy được cái đời đời ạ. 진리에 대해서 알지 못했잖아요. Chúng ta đã không biết về chân lý ạ. 진리에 대해서 듣지 못했습니다. Chúng ta đã không được nghe về chân lý ạ. 근데 그런 우리를 Nhưng mà chúng ta, 인도해 주셨잖아요. Chúa đã dẫn dắt cho đúng không ạ? 진리의 길로 인도해 주시고 Chúa đã dẫn dắt mình đến con đường của chân lý ạ. 우리의 눈을 열어 주시고 Và Ngài đã mở mắt cho chúng ta. 귀를 열어 주시고 Ngài đã mở tai cho chúng ta. 우리가 말하게 됐잖아요. Và chúng ta cũng trở nên nói được ạ. 우리가 경험한 것을 Chúng 이제 ta có 말할 수 thể 있잖아요. nói về cái mà mình đã trải nghiệm ạ. 사실 우리가 구원받기까지 Thực tế cho đến khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 하나님의 특별한 사랑이 있었던 겁니다. đã có tình yêu thương đặc biệt của Đức Chúa Trời ạ. 자, 예수님은 Đức Chúa Giêsu ạ, 7절에 보시면은 như ở câu 7. 사마리아 여자 하나가 물을 길러 왔음에 예수께서 물을 좀 달라 하시니 Một phụ nữ Samari đến múc nước, Đức Chúa Giêsu nói với bà, cho ta xin nước uống. 예수님의 전도의 지혜를 우리가 발견할 수 있죠. Chúng ta có thể phát hiện được sự khôn ngoan trong việc truyền giảng của Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 전도할 때 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 이 관계라는 것이 굉장히 중요한 겁니다. cái quan trọng ở đây là mối quan hệ của chúng ta với người đó ạ. 대부분은 관계를 통해서 말씀이 들어가게 돼 있어요. Đại đa số là lời của Chúa đi vào thông qua mối quan hệ ạ. 아마 여기 계신 분들 대부분 그러실걸요? Có lẽ rằng đại đa số mọi người ở đây cũng đều là như vậy ạ. 모르는 사람이 전도하면 전도 잘 안 돼요. Truyền giảng cho một người mình không quen biết nó là điều khó ạ. 즉 관계가 없는 사람이 전도 집회 와도요. Kể cả khi mình truyền giảng được cho cái người mà không có mối quan hệ của mình đến với hội thảo kinh thánh ạ. 듣기는 들어도 Nghe thì cho dù họ có 이 nghe ạ, 사람을 탁 붙잡을 수 있는 힘이 nhưng 없거든요. mà không có sức để nắm giữ được người này ạ. 그러니까 전도는 Bởi vậy nên cái việc truyền giảng ạ, 관계 맺는 것부터가 다 전도거든요. nó là từ cái việc mình kết mối quan hệ, đó 그리고 là việc truyền giảng ạ. 전도의 말을 내기까지 Và cho đến khi mà có thể mở được cái lời truyền giảng ạ, 가장 좋은 때가 언제인지 봐야 mình 되잖아요. phải xem cái thời điểm nào là cái thời điểm thích hợp nhất ạ. 처음부터 얘기하면은 실패할 확률이 커요. Nếu như mà mình nói ngay lần đầu gặp thì khả năng thất bại rất cao ạ. 물론 이제 오늘 만나고 이제 만날 일이 없으면 당연히 이야기해야죠. Nếu như ví dụ ạ, ngoài hôm nay ra không có hôm nào để mình có thể gặp và nói chuyện nữa thì mình sẽ phải nói luôn ạ. 예, 그거 당연한 거고 Đó là điều đương nhiên ạ. 예, 일반적인 이야기를 하는 겁니다. Nhưng mà đây thầy đang nói là ở trong cái trường hợp bình thường ạ. 예, 그래서 예수님도 Vậy vậy nên Đức Chúa Giêsu ạ 짧은 시간이지만 이 여인과 관계를 만든 거예요. cũng đã tạo mối quan hệ với người phụ nữ này trong thời gian ngắn ạ. 사람들은 이 성경에 관심이 없습니다. Con người ta thì không có sự quan tâm đến kinh thánh ạ. 그러면 그 사람을 전도할 사람을 관찰하는 게 Nếu 필요하잖아요. vậy thì người ta sẽ cần quan sát cái người đang truyền giảng kia. 그 사람이 뭘 좋아하는지를 알아야 되잖아요. Nếu vậy thì mình sẽ phải quan sát cái người mà mình đang truyền giảng ạ. Mình phải quan sát xem người đó thích 물론 cái gì ạ. 우리가 뭐 세상적인 것을 같이 하고 죄 짓는 거 같이 할 수는 없지만 Đương nhiên là chúng ta không có thể nào mà vui thích và cùng phạm tội với những người đó ở trong thế gian được. 공통적인 관심사가 있을 거예요. Mà kiểu gì cũng sẽ có những cái mối quan tâm chung ạ. 아이를 키우는 어머니들은 Ví dụ như những người mẹ mà nuôi con nhỏ ạ, 아이들 교육에 관심이 있잖아요. sẽ quan tâm vào cái việc dạy dỗ con đúng không ạ? 뭐 음식이라든지 Ví dụ như là về đồ ăn 또 생활하는 데 필요한 것들이 있을 거 và những điều 아닙니까? cần thiết ở trong đời sống ạ. 그 공통 관심사를 찾아내야 되는 거죠. Mình phải tìm ra những cái điểm chung đó ạ. 예수님 물이라고 하는 공통 관심사를
끄집어낸 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã lôi ra một cái mối quan tâm chung ở đây, đó chính là nước à, 그렇죠? đúng không ạ? 그래서 그분이 듣고자 하는 관심 있는 것들을 좀 같이 해줘야 되는 거죠. Tức là mình phải chia sẻ những cái điều mà người đó quan tâm à, 그래야 관계가 형성이 되잖아요. phải thế mới hình thành được mối quan hệ à. 마귀도 하와를 꾀일 때 Khi mà ma quỷ dùng quỷ kế với lại Eva, 그 주변을 관찰했잖아요. ma quỷ cũng đã quan sát xung quanh à, 그리고 이 하와가 관심 있는 것들을 같이 이렇게 했을 겁니다. và có lẽ cũng đã nói những điều mà Eva quan tâm à, 이 사람이 친해지려면 để mà thân thiết với con người à, 이 같이 먹고 자고 해야 됩니다. thì cần phải ăn uống ngủ với người đó à, 예, 그게 제일 좋은 거예요. cái đó là tốt nhất à, 같이 식사하는 거. cùng ăn với người đó à, 예. 시간을 내서 사람을 만나서 식사를 해야 됩니다. phải dành ra thời gian để đi ăn với người đó à, 그리고 선물을 줄 수도 있고 và mình cũng có thể là tặng quà 관계가 형성이 돼야 돼. và phải hình thành mối quan hệ à. 그러면 Nếu vậy thì 그러면 끈이 생기잖아요. 붙잡을 nếu 수 vậy thì 있다니까요. cái sợi dây liên kết nó sẽ hình thành à. 그래야 전도가 될 수 있습니다. Phải thế thì mới có thể truyền giảng được à. 이 범죄자들을 취조하는 그 사람들 있죠. Có những người mà chuyên đi phỏng vấn tâm lý tội phạm à. 예, 뭐 심리학 범죄 심리학자, Những nhà chuyên gia tâm lý học, 뭐 프로파일러라고 그러나요? người ta gọi là profiler à. 범죄자들을 만나서 범인들을 만나 죄인들 만나서 그 죄인들의 자백을 마음을 이렇게 알아내는 사람들 있잖아요. Nói chung là những người đó là những người sẽ chuyên đi gặp những tội phạm để khai thác tâm lý cũng như khai thác những lời khai của tội phạm à. 근데 보통은요, Nhưng mà bình thường à, 딱 처음 만나잖아요. lần đầu tiên khi mà những người đó gặp 그럼 nhau 마음이 막 닫혀져 있어요. tấm lòng của tội phạm sẽ đóng chặt lại à. 그래서 굉장히 경계하고 Nên là tội phạm hoàn toàn rất là cảnh giác à, 공격적이에요. và rất là có tính công kích à, 절대 말 안 하죠. tuyệt đối không nói à. 그런데 Tuy nhiên à, 그 만나는 그 짧은 시간 속에서 ở trong thời gian gặp ngắn ngủi đó, 마음이 막 풀어지는 것 같아요. các chuyên gia nói giúp cho cái tội phạm đó thả lỏng tấm lòng à. 그리고 마음이 열리면은 Và khi mà tấm lòng được mở ra rồi 그 마음에 있는 비밀스러운 게 다 나오는 거예요. thì họ khai ra những cái bí mật trong tấm lòng à. 와, 그런 거 많이 봤습니다. Thầy thấy được nhiều cái như vậy à, 그렇죠? đúng không ạ? 참 신기하잖아요. Điều đó rất thần kỳ đúng không ạ? 자, 이 여인도 Kể cả người phụ nữ này à, 예수님 처음 만나서는요, khi lần đầu tiên gặp Đức Chúa Giêsu à, 아주 퉁명스럽고 불친절하게 이야기했습니다. đã nói chuyện một cách rất là cộc lốc và không thân thiện với Đức Chúa 예수님이 Giêsu à. 물 좀 달라고 하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã xin người này nước à. 9절에 Câu 9 à, 사마리아 여자가 가로되 당신은 유대인으로서 어찌하여 사마리아 여자 나에게 물을 달라 하나이까? người phụ nữ Samari nói, sao ông là một người Do Thái mà lại xin tôi, một người phụ nữ Samari, cho nước uống. 예. 아주 불친절하고 Rất là không thân thiện đúng không ạ? 퉁명스럽고 Rất là cộc lốc à. 굉장히 불쾌한 상황입니다. Là một hoàn cảnh rất là khó chịu đúng không ạ? 예. 그런데 예수님은 Tuy nhiên ạ, Đức 그걸 Chúa 다 Giêsu 받으셨어요. đều đã tiếp nhận điều này ạ. 예, 받아주는 게 필요하잖아요. Tại vì sao ạ? Cần phải tiếp nhận ạ. 예. 받아주지 않으면 어떻게 영혼을 건지겠습니까? Tại vì nếu không tiếp nhận thì làm sao mà cứu vớt được linh hồn ạ? 예, 처음에는 다 반응이 이렇다고요. Nhưng mà ban đầu tất cả đều có cái phản ứng giống như thế này ạ. 우리 전도하려고 보면은 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 이런 경우가 많습니다. có nhiều trường hợp là như thế này ạ. 전도 집회 때 딱 제가 앞에서 얼굴들을 보잖아요. Bình thường khi mà hội thảo kinh thánh diễn ra và thầy đứng phía trước nhìn thấy 그러면 hết những khuôn mặt ở bên dưới ạ. 누가 구원받은 사람인지 누가 구원받지 않은 사람인지 딱 티가 나요. Nhìn mặt là biết ngay người nào là người nhận sự cứu rỗi, người nào là người không nhận sự cứu rỗi ạ. 구원을 받은 사람들은 Người mà nhận sự cứu rỗi ạ, 이 얼굴부터가 따뜻하다니까요. từ khuôn mặt đã thấy rất ấm áp ạ. 마음이 열려져 있으니까. Tại vì tấm lòng đã được mở sẵn rồi. 예, 근데 구원 안 받은 Còn 사람들은 người chưa nhận sự cứu rỗi ạ, 굉장히 차갑습니다. trông rất là lạnh nhạt ạ. 마음이 닫혀져 있어요. Tấm lòng là đóng kín ạ. 그래서 그분들 보고 설교할 수가 없어요. Không thể nhìn mặt những người đó mà giảng được ạ. 예? 그 설교 고개가 돌려진다니까. Nhìn mặt xong người đó xong là phải quay đi chỗ khác luôn ạ. 웃기는 이야기에 또 웃지도 않아요. Tại vì và dù có nói những cái chuyện hài thì những người đó cũng không cười ạ. 그래서 성경에 Vậy nên trong kinh thánh ạ, 그 얼굴을 보지 말라 그랬잖아요. có nói là đừng nhìn mặt người đó ạ. 얼굴이 딱딱하니까. Vì khuôn mặt cứng nhắc ạ. 우리는 전도하는 사람들, 전도하는 대상자들의 얼굴을 많이 살핍니다. Chúng ta thì hay để ý cái
sắc mặt, nét diện của người mà mình truyền giảng ạ. 눈치를 많이 본다는 거죠. Có nghĩa là chúng ta hay bị để ý đến tâm trạng của người đó đúng không ạ? 전도할 때 두려운 마음이 항상 있어요. Khi mà chúng ta truyền giảng thì luôn nảy sinh cái tấm lòng sợ sệt ạ. 그래서 싫어할 것 같잖아요. Sợ là người ta ghét đúng không ạ? 그리고 뭔가 관계가 문제가 생길 것 Sợ 같아요. là vấn đề của mối quan hệ mình với người đó sẽ xảy ra vấn đề ạ. 근데 그런 거 다 따지면 전도 못 합니다. Nếu mà mình xét hết những cái yếu tố đó thì không có truyền giảng được đâu ạ. 그러니까 제가 보니까 전도는 Nên là như thầy thấy ạ, việc truyền giảng 정말 이 복음에 성령에 좀 취해 있는 사람이 할 수 있는 것 같아요. người mà say tin lành, người mà say thánh linh mới có thể làm được ạ, mới có thể truyền giảng được ạ. 그 완전히 사로잡히는 거죠. Là người hoàn toàn bị nắm giữ bởi nó ạ. 말씀에 사로잡히고 Người được nắm giữ bởi lời của Chúa. 은혜에 사로잡힌 Người 그 được 사람. nắm giữ bởi ân điển. 주님이 최고인 사람 있죠. Người mà xem Chúa là tuyệt vời nhất. 그 사람이 하는 것 같아요. Người đó thì làm cái công việc truyền giảng ạ. 그러면 전도하는 사람에게 하나님이 성령의 능력을 주시거든요. Vậy thì Chúa sẽ ban năng lực của thánh linh cho người mà truyền giảng ạ. 하나님이 도와주시잖아요. Đức Chúa Trời thì giúp đỡ ạ. 하나님 도우심을 바라고 전도하는 거죠. Mình trông mong vào sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời mà truyền giảng ạ. 자, 그래서 이 두려운 것들을 bởi vậy, 예수님은 bởi vậy nên ạ, 다 포용해 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chấp nhận ôm lấy những điều này ạ. 13절, Câu 13, 10절 câu 10 ạ. 예수께서 대답하여 가라사대 내가 만일 하나님의 선물과 또 내게 물 좀 달라 하는 이가 누구인 줄 알았다면 내가 그에게 구하였을 것이요. Đức Chúa Giêsu đáp, nếu chị biết quà tặng của Đức Chúa Trời và người đang nói với chị cho ta xin nước uống là ai thì chắc chắn chị sẽ nài xin người và người sẽ cho chị uống nước nước sống. 하나님의 선물을 이야기했잖아요. Ở đây Đức Chúa Giêsu có nói đến quà tặng à? 이 성경은 하나님 우리에게 주신 선물입니다. Sách Kinh Thánh chính là món quà mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 에베소서에 보면 구원이 선물이라고 그랬죠? Ở trong sách Ephesos có nói rằng sự cứu rỗi chính là tặng phẩm đúng không ạ? 잠언에 보면은 Anh như ở trong châm ngôn ạ, 선물은 món quà 사람의 마음을 너그럽게 한다고 했습니다. làm cho lòng của con người ta trở nên sởi lời đúng không ạ? 선물 받는 건 다 좋아하잖아요. Người ta thường thì thích được tặng quà đúng không 그러니까 ạ? 사람의 마음을 부드럽게 하고 Làm cho tấm lòng được trở nên mềm mại 사람의 마음을 열 수 있는 거죠. và có thể mở được tấm lòng của con người ạ. 그러니까 예수님도 좋은 것을 보여주셨잖아요. Đức 좋은. Chúa Giêsu đã cho thấy được cái điều tốt đúng không ạ? 구원받으면 어떻게 되는지를 설명해 주신 거예요. Có thể giải thích được và giải thích về việc nếu nhận được sự cứu rỗi thì nó là điều tốt như thế nào ạ? 마귀가 하와를 깨일 때도 Kể cả khi mà ma quỷ cám dỗ Eva 선악과 먹으면 어떻게 되는지 설명했죠. đã giải thích cho Eva biết được rằng khi ăn trái ở cây biết điều thiện và điều ác thì sẽ trở nên như thế nào. 어떤 좋은 게 있는지 막 Và 설명했잖아요. giải thích xem sẽ có điều gì tốt lên. 어떻게 돼? 눈이 밝아진다 그랬잖아요. Như thế nào ạ? Nói rằng mắt sẽ sáng ra đúng không ạ? 하나님처럼 된다 그랬죠. Sẽ trở nên giống như Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그러면 좋은 걸 보여준 거예요. Nên là cho thấy cái điều tốt à? 자, 우리도 전도할 때 Khi mà chúng ta truyền giảng ạ, 좋은 것도 줘야 되고 chúng ta cũng phải cho điều tốt à? 좋은 것을 알려줘야 돼요. Chúng ta cũng phải cho thấy cái điều tốt à? 구원받으면 얼마나 좋은지를 알려줘야 됩니다. Chúng ta phải cho người đó biết nhận được sự cứu rỗi, khi nhận sự cứu rỗi là điều tốt như thế nào. 일단 우리가 삶 속에서 알려주면 제일 좋겠죠. Điều tốt nhất đó là chúng ta cho thấy ở trong đời sống của mình đúng không ạ? 우리가 기쁜 삶을 사는 것 자체가 Cái việc chúng ta sống một đời sống vui mừng ạ. 구원받은 사람으로서 얼마나 좋은 것이 있는지를 보여주는 거고 Chúng ta cho người ta thấy rằng cái việc nhận được sự cứu rỗi là đời sống tốt như thế nào ạ? 그리고 기회 있을 때마다 Và mỗi khi có cơ hội ạ, 말로 알려줘야죠. thì mình phải nói cho người đó bằng lời nói ạ. 하나님 믿는 것이 얼마나 좋은 것인지 Là cái việc tin Đức Chúa Trời là điều tốt đẹp biết bao ạ. 또 진리를 깨닫는 것이 얼마나 귀하고 좋은 것인지 Và cái việc nhận biết chân lý là điều tốt biết bao ạ. 알려줘야 될 Mình 겁니다. phải cho người đó biết ạ. 선물을 이야기했어요. Ở đây đã nói về món quà, 좋은 것을 보여주는 거야. cho thấy được điều tốt ạ. 자, 그래서 이 여인이 Bởi vậy nên người nữ này ạ, 이 속 마음은 진리를 찾는 마음이 있었잖아요. trong tấm lòng của người phụ nữ này có tấm lòng tìm kiếm chân lý ạ. 그러니까 그 목마르지 않는 그 물이 무엇인지 물어봅니다. Bởi vậy nên người nữ này mới hỏi rằng vậy thì cái nước mà uống vào không bị khát nữa là gì ạ? 13절입니다. Câu 13. 예수께서 대답하여 가라사대 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 내가 주는 물을 먹는 자는
영원히 목마르지 아니하리니. Đức Chúa Giêsu đáp, ai uống nước này sẽ còn khát mãi, nhưng ai uống nước ta sẽ cho thì sẽ không bao giờ khát nữa. 사람들이 물은 갈증을 해소하는 도구입니다. Nước chính là cái để người ta giải quyết cơn khát à. 예, 사람들은 여러 가지 욕구를 갖고 있잖아요. Con người ta thì mang theo nhiều cái nhu cầu đúng không ạ? 그래서 그 소욕을 따라서 살아갑니다. Con người ta sống theo cái nhu cầu đó à? 예, 뭔가 이 갈증을 해소하기 위해서 Để có thể giải quyết cái cơn khát, 만족을 얻고 nhận được cái sự thỏa mãn 또 행복을 얻기 위해서를 살아갑니다. và sống vì hạnh phúc à. 그런데 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 그랬죠? Nhưng Chúa nói rằng ai uống nước này sẽ còn khát mãi à. 이 세상에 있는 것은 다 그런 겁니다. Tức là những cái ở trên thế gian này đều như vậy à. 오늘 물을 먹었지만 Mặc dù hôm nay mình uống nước rồi à, 내일 또 마셔야 돼요, 그죠? nhưng mà mai mình vẫn phải uống đúng không ạ? 오늘 내가 많은 음식을 먹었지만 Mặc dù hôm nay mình đã ăn nhiều món à, 내일 또 배가 고파요. nhưng mai mình vẫn đói à. 네. 사람의 보고 듣는 것은 채워질 수가 없습니다. Con người không có thể lấp đầy được những cái của mình bằng cái thấy mà cái nghe à. 예, 멋진 풍경을 보고 왔지만 Mặc dù mình đã thấy được một phong cảnh rất ngầu và đẹp à, 그게 영원히 만족됩니까? nhưng mà cái đấy nó có kéo dài đời đời không ạ? 안 되죠. Không được đúng không ạ? 더 좋은 데 가고 싶죠. Mình lại còn muốn đến một cái nơi tốt hơn ạ. 더 맛있는 거 먹고 싶어요. Mình muốn ăn món ngon hơn ạ. 예, 더 좋은 것을 갖고 싶습니다. Mình muốn mang theo một cái thứ tốt hơn ạ. 결혼하면 Khi mà kết 좋을 hôn 줄 ạ, 알았는데 mình cứ tưởng là tốt lắm ạ. 예, 실제로는 그렇지 않죠. Nhưng mà trên thực tế thì không như vậy đúng không ạ? 사도 바울도 말리잖아요. Sư đồ Phaolô cũng đã ngăn đúng không ạ? 결혼하면 육신에 고난이 있을 것이다. Khi kết hôn thì sẽ có khổ nạn về mặt thể xác. 왜? 고난이 더 많거든요, Vì 사실. sao ạ? Thực tế cái việc kết hôn là sẽ có nhiều khổ nạn hơn ạ. 그게 결혼으로 채워지는 건 아니죠. Và không phải là 결혼해서 mình dùng cái sự kết hôn để lấp đầy đúng không ạ? 채워지는 건 아니에요. Không phải dùng nó để lấp đầy đâu ạ. 또 다른 세계가 펼쳐지는 거죠. Là một thế giới khác lại được mở ra ạ. 인간 세계 속에 있는 모든 일이 그렇습니다. Tất cả mọi việc xảy ra ở trong thế giới của con người nó là vậy ạ. 돈을 많이 벌어도 왜 채워질까요? Dù kiếm nhiều tiền thì liệu rằng nó có thể lấp đầy không ạ? 안 채워진다니까요. Không ạ. 예, 채울 수가 없어요. Không thể lấp đầy ạ. 육신의 욕구가 그런 겁니다. Nhu cầu của xác thịt là như vậy ạ. 예. 그런데 예수님께서 주는 물을 먹는 자는 영원히 목마르지 아니하리니. Tuy nhiên người nào mà uống nước mà Đức Chúa Giêsu ban cho thì sẽ không bao giờ khát nữa. 이것이 진리라는 거, 진리. Đây chính là chân lý ạ. 진리는 Chân lý ạ 영원한 해갈입니다. là cái sự giải khát đời đời ạ. 영혼을 완전히 만족시킵니다. Nó sẽ làm cho linh hồn của 여러분. mình được thỏa mãn ạ. 구원에 대해서 Thưa mọi người về sự cứu rỗi ạ. 부족하다고 생각하시는 분이 있어요? Có ai suy nghĩ ở đây rằng nó là cái sự thiếu thốn, còn gì thiếu thốn không ạ? 내 구원이 부족하다. Mình thấy rằng cái sự cứu rỗi của mình nó vẫn còn thiếu thốn ạ, còn 아마 thiếu ạ. 없을 거예요. Có lẽ không ai nghĩ vậy đâu ạ. 내 천국이 부족하다? 천국? Có ai suy nghĩ rằng là thiên đàng còn thiếu không ạ? Thiếu sót không ạ? Thiếu thốn không ạ? 없을 겁니다. Có lẽ là không ạ. 구원받은 사람 영원한 만족이 있는 거예요. Người mà nhận được sự cứu rỗi thì có sự thỏa mãn đời đời ạ. 예, 완전한 만족이 있습니다. Có sự thỏa mãn hoàn toàn ạ. 영혼의 문제가 100% 깔끔하게 해결이 된 거예요. Vấn đề của linh hồn được giải quyết một cách hoàn hảo, sạch sẽ ạ. 해결 안 되신 분 있어요? Có ai ở đây là chưa được giải quyết không ạ? 아니잖아요. Không đúng ạ. 다 해결됐잖아요. Đã đều được giải quyết ạ. 그게 영원히 목마르지 않는 샘물입니다. Đó chính là nước sống ạ, giải quyết được cơn khát đời đời ạ. 근데 우리가 이 안에서 만족을 얻어야 돼요. Chúng ta phải có được cái sự thỏa mãn ở trong này ạ. 하나님 우리에게 주신 이 구원의 은혜 가운데 참된 만족이 있어요. Phải có cái sự thỏa mãn thực sự ở trong ân điển mà Chúa ban cho chúng ta là sự cứu rỗi ạ. 목마르지 않다는 것은 Không khát ạ. 부족하지 않다는 것이고 Có nghĩa là không có thiếu ạ. 다른 것이 필요하지 않다는 Và 얘기잖아요. cũng có nghĩa là không cần thứ khác ạ. 이 여인이 깜짝 놀랐습니다. Người phụ nữ này đã rất ngạc nhiên ạ. 아니 그런 물이 있다면 나에게도 좀 소개해 주세요. Nếu như có nước như vậy, xin hãy giới thiệu cho tôi. 그리고 진리를 알았잖아요. Và người phụ nữ này đã biết chân lý ạ. 당신 앞에 있는 분이 누군지를 알았습니다. Người này đã biết đứng trước mặt mình là ai ạ? 그분은 메시아예요. Đứng đó là Messiah. 우리를 구원하기 위해서 구약 성경에 예언하신 그 메시아입니다. Đó chính là đấng Messiah được tiên tri trong Cựu Ước sẽ đến cứu chúng ta. 진리를 깨달았어요. Người này đã nhận biết chân lý ạ. 예, 이 여인은요 Người phụ nữ này ạ 완전히 바뀌었습니다. đã hoàn toàn thay đổi ạ. 그 전에는 부끄러운 여인이에요. Trước đó chỉ là một người phụ nữ xấu hổ ạ. 사람들을 피해 다녔단 말이에요. Người này đã phải tránh né mọi người và đi lại ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ,
예수님을 발견하고 어떻게 했어요? Sau khi phát hiện về Đức Chúa Giêsu thì người phụ nữ này đã thay đổi như thế nào ạ? 사람들을 만나러 가잖아요. Người phụ nữ này đã đi gặp người khác đúng không ạ? 완전히 바뀌었어요. Hoàn toàn đã thay đổi ạ. 요한복음 4장 Trong sách Giăng đoạn 4 à? 28절입니다. Câu 28 à? 여자가 물동이를 버려두고 동네에 들어가서 사람들에게 이르되 Người phụ nữ bỏ vò nước của mình lại và đi vào thành, nói với mọi người rằng 물동이를 버려두었습니다. người phụ nữ này đã bỏ vò nước lại ạ. 너무 충격을 받으면 사람들이 이제 좀 잊어버리는 것이 생기잖아요. Khi mà gặp phải một cú sốc lớn thì thường người ta hay quên đi đúng không ạ? 큰 충격을 받았어요. Người phụ nữ này đã gặp một cú sốc lớn 이 물동이는 중요한 거예요. Vò nước vốn là cái quan trọng ạ. 물을 옮기는 거잖아요. Tại vì nó để có thể múc nước lên ạ. 사람이 물 없으면은 살 수가 Mà con người 없습니다. ta không có nước thì không có thể sống được ạ. 생명하고 연결돼 있는 거예요. Cái vò nước này nó liên kết với lại sự sống ạ. 물동이를 버려두었습니다. Nhưng mà người phụ nữ này đã bỏ vò nước xuống ạ. 중요한 게 바뀌었다 이 말이에요. Có nghĩa là cái sự quan trọng của người này nó đã được thay đổi ạ. 우리가 구원받기 전에는 Trước khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi 이 ạ, 세상 것이 너무나 중요하잖아요. những cái của thế gian đó là những cái rất quan trọng đối với 보이는 chúng ta đúng 것이 không ạ? 보이는 것이 너무 중요해요. Chúng ta thấy những cái mà mình đang thấy nó rất là quan trọng đối 그런데 với mình ạ. 구원받고 나니까 어때요? Nhưng sau khi nhận được sự cứu rỗi rồi thì thế nào ạ? 어때요? Thế nào ạ? 영원한 것이 보입니까? Mình có thấy được cái đời đời không ạ? 보여요? Mình thấy được không ạ? 중요한 것이 바뀐다 이 말이에요. Có nghĩa là mình cái sự quan trọng được đặt để trong tấm lòng của mình nó được thay đổi rồi ạ. 죄 많은 이 세상은 Ở trong thế gian đầy tội lỗi ạ, 내 집 아니요 그러잖아요. không phải là nhà mình đúng không ạ? 우리 집은 영원한 천국에 Nhà của 있습니다. chúng ta có ở trên thiên đàng đời đời ạ. 사람을 건지는 것이 너무나 중요하다는 것을 알게 되고 Chúng ta biết được rằng việc cứu vớt con người là việc rất quan trọng ạ. 하나님의 일이 중요하다는 것을 알게 Và chúng 되잖아요. ta biết được công việc của Đức Chúa Trời là công việc rất 또 quan trọng ạ. 이 세상의 일이 천국에서의 일과 연결된다는 걸 알게 되죠. Và chúng ta biết được công việc ở trên đời này có thể được liên kết với công việc ở trong thiên đàng ạ. 보이게 되는 거예요. Mình thấy được cái đó ạ. 중요한 게 바뀌잖아요. Cái sự thay đổi, cái sự quan trọng trong mình được thay đổi ạ. 돈이 중요합니까? 사람이 중요합니까? Con người là quan trọng hay tiền bạc là quan trọng ạ? 사람이 중요하죠. Con người là quan trọng ạ. 그러니까 우리 교회가 Bởi vậy nên 영혼 건지는데 돈을 많이 쓰지 hội 않습니까? thánh của chúng ta chẳng phải sử dụng rất nhiều tiền vào trong việc cứu vớt linh hồn hay sao ạ? 대단한 것 같아요, 저는. Đó là điều mà thầy cảm thấy rất là tuyệt vời ạ. 한국에서 Ở bên Hàn Quốc ạ, 얼굴도 알지 못하는 그런 지역의 복음을 위해서 mọi người lại dâng hiến tiền cho ở một khu vực mà thậm chí mọi người còn chưa biết khuôn mặt của mọi người ở đấy ạ. 헌금을 해주시고 Dâng hiến cho mình ạ. 우리도 한국에서 헌금해 주시잖아요. Chúng ta cũng nhận được sự dâng hiến từ anh chị em bên Hàn Quốc 예. đúng không ạ? 그 목적은 Mục đích là gì ạ? 복음 전하기 Đó là 위해서죠. để sử dụng cho việc truyền giao tin lành ạ. 근데 우리 얼굴 모르잖아요. Mọi người cũng không biết đến mặt chúng ta đúng không ạ? 그분들이 도와주시는 분들이 Những vị mà giúp đỡ mình đâu biết mặt mũi của chúng ta đâu ạ? 대단한 거예요. Đó là điều rất tuyệt vời ạ. 중요한 것이 바뀌기 때문에 그렇죠. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái sự quan trọng, cái điều mà người ta xem là quan trọng ở trong tấm lòng nó đã thay đổi rồi ạ. 이 여인은 Người phụ nữ này ạ, 이제 동네로 들어갔습니다. bây giờ đã chạy vào trong làng ạ. 동네에 들어가서 사람들에게 이르되 Người này chạy vào trong thành và nói với người ta. 29절 Câu 29. 나의 행한 모든 일을 내게 말한 사람을 와 보라 이는 그리스도가 아니냐. Hãy đến xem, một người đã nói đúng hết về tất cả những gì tôi đã làm, đó chẳng phải là Đấng Christ sao? 예, 부끄러움도 없어졌어요. Cái sự xấu hổ trong người này cũng biến mất ạ. 예. 너무 중요한 사실을 깨달았기 때문에 Vì người phụ nữ này đã nhận biết được điều rất quan trọng ạ. 이제 이거 전하는 것이 Nên là 그 bây giờ cái việc 사람에게 truyền giao điều này, 가장 중요한 일이 됐습니다. đó là cái điều mà người này xem là quan trọng nhất ạ. 예. 직접 경험했잖아요, 이 사람이. Người phụ nữ này đã được trực tiếp trải nghiệm điều này ạ. 누가 전도할 수 있습니까? Ai là người có thể truyền giảng ạ? 정말 구원받은 사람. Là người thực sự nhận sự cứu rỗi ạ? 그리스도가 내 마음에 들어오신 사람. Là người mà có Đấng Christ đi vào trong tấm lòng ạ? 주 예수 내 마음에 오심. Chúa Giêsu đi vào trong lòng tôi. 주 예수 내 마음에 오심. Chúa Giêsu đi vào trong lòng tôi. 주님이 진짜 내 마음에 오시는 거예요, 구원이. Thực sự ạ, khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì Đức Chúa Giêsu đi vào trong tấm lòng của mình ạ.
내 안에서 이루어진 사실이잖아요. Đây là sự thật hình thành ở trong mình, đúng không 내 ạ? 삶 가운데 이루어진 사실입니다. Đây là sự thật được hình thành ở trong mình ạ. 구원 받으니까 Vì đã nhận 힘들어요? được sự cứu rỗi có cảm thấy mệt mỏi không ạ? 괜히 구원 받았습니까? Tự nhiên lại đi nhận được sự cứu rỗi, có phải thế không ạ? 내가 구원 받아서 너무 힘들어졌습니까? Có phải là vì mình nhận được sự cứu rỗi nên bây giờ mình cảm thấy rất mệt mỏi không ạ? 구원보다 좋은 게 어디 있습니까? Có điều gì tốt hơn sự cứu rỗi à? 구원보다 좋은 게 어디 있어요? Có điều gì tốt hơn sự cứu rỗi không ạ? 구원 못 받으면 내가 영원한 지옥에 들어간다니까요. Nếu không nhận được sự cứu rỗi thì mình sẽ phải đi xuống địa ngục đời đời à? 그게 사실이잖아요. Đó chẳng phải là sự thật hay sao ạ? 구원받는 것만큼 중요한 게 어디 Không 있습니까? có điều gì quan trọng bằng việc nhận sự cứu rỗi à? 그러니까 중요한 게 바뀌어 버린 거예요. Bởi vậy nên cái điều mà mình xem là quan trọng nó được thay đổi rồi khi mà mình nhận được sự cứu rỗi à? 아마 이 여인은 Và có lẽ là người phụ nữ này, 이제 이 복음 전하는 일을 하면서 살았을 겁니다. có lẽ từ giây phút này đã sống một đời sống là chỉ truyền giao tin lành thôi ạ. 남편에게도 전했을 Có 겁니다. lẽ là người này cũng truyền giao cho chồng của mình ạ. 동네 많은 사람들이 예수님을 만나게 됐어요. Và nhiều người trong làng đã đến gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 이 여인의 말을 사람들이 무시할 것 같잖아요, Có 사실은. vẻ thực tế là những người ở trong làng thì coi khinh lời của người phụ nữ này ạ. 죄 많은 여인이고 Vì đây là một người phụ nữ nhiều tội ạ. 사람들에게 신뢰받지 못하는 여인인데 Và là một người phụ nữ không có nhận được sự tin tưởng từ người trong làng ạ. 얼마나 정확하게 얘기했으면, Nhưng mà người phụ nữ này nói một cách chính xác đến mức nào, 얼마나 확신 있게 nói 이야기했으면 một cách chắc chắn đến mức nào 이 동네 사람들이 다 쫓아옵니까? mà những người ở trong làng lại đi theo người phụ nữ này ra ngoài gặp Đức Chúa Giêsu ạ. 확실하게 이야기하는 것이 힘이 있어요. Trong cái lời nói chắc chắn ạ thì sẽ có sức ạ. 2차 세계대전 당시에 Và trong Thế chiến thứ hai ạ, 히틀러가 그런 얘기를 했습니다. Hitler đã nói như thế này ạ. 거짓말도 Kể cả là một lời nói dối, 크게 얘기하고 반복적으로 얘기하면 nhưng nếu nói một cách mạnh mẽ, tự tin và nói một cách lặp lại ạ, 사람들은 그걸 진짜로 받아들인다고 thì người ta sẽ tiếp nhận đó là sự thật. 그렇게 이야기했어요. Hitler đã nói như vậy ạ. 거짓말도 Kể cả là một lời nói dối ạ, 확실하게 nhưng nói một cách chắc chắn ạ 반복적으로 이야기하면 và nói lặp lại ạ 사람들이 믿는다니까요. thì người ta cũng tin ạ. 근데 우리가 말하는 거 진리잖아요, 진리. Nhưng cái chúng ta đang nói ạ thì nó là chân lý rồi ạ. 우리는 확실하게 이야기해야 됩니다. Nên là chúng ta đương nhiên phải nói một cách rõ ràng, tự tin ạ. 왜냐면 우리가 알고 있는 게 사실이기 Vì sao ạ? Vì 때문에. cái chúng ta đang biết nó là sự thật ạ. 그리고 반복적으로 Và 이야기해야 chúng ta 돼요. phải liên tục nói đi nói lại ạ. 그러면 때가 되었을 Nếu vậy 때 thì khi mà đến thời điểm ạ, 반드시 그것을 결실하게 될 거예요. nhất định cái đó nó sẽ được thu hoạch ạ. 왜냐면 씨가 뿌려지면요. Bởi vì khi một hạt giống đã được gieo ra 예, 거기서 싹이 나거든요. thì từ đó nó sẽ nảy mầm ạ. 그러니까 열심히 씨 뿌리는 게 Bởi 중요하잖아요. vậy quan trọng là chúng ta phải chăm chỉ siêng năng trong cái việc vãi giống ạ, vãi hạt ạ. 시편에 보면 Ở trong sách Thi Thiên ạ, 눈물을 흘리며 씨를 뿌리는 자는 có nói rằng ai gieo giống trong nước mắt. 씨를 뿌리라 그랬잖아요. Ở trong này có nói là gieo giống đúng không ạ? 말씀의 씨. Là hạt giống lời của Chúa đúng không ạ? 그게 전도입니다. 전도. Đó chính là việc truyền giảng ạ. 그래서 이 구원받은 이 여인이 Người phụ nữ mà nhận được sự cứu rỗi này ạ, 완전히 바뀌잖아요. hoàn toàn đã thay đổi đúng không ạ? 우리의 물동이는 어디 있습니까? Gáo nước, gầu múc nước của chúng ta ở đâu ạ? 나를 만족시키는 것이 무엇입니까? Cái mà làm cho chúng ta cảm thấy thỏa mãn là gì ạ? 여전히 세상적인 것으로 만족함을 얻고 있습니까? Có phải là chúng ta vẫn đang làm mình thỏa mãn bằng những thứ của thế gian không ạ? 예, 세상 욕심이 마음속에 가득 차 있습니까? Những cái dục vọng của thế gian nó có đang đầy tràn ở trong tấm lòng của mình không ạ? 죄를 짓고자 하는 소욕이, 죄의 소욕이 가득 차 있습니까? Dục vọng của tội lỗi ạ, nó có đang đầy tràn trong mình không ạ? 성공하고자 하는 그 욕심이 가득 차 있습니까? Cái dục vọng muốn thành công của chúng ta nó có đang đầy tràn trong mình không ạ? 우리도 이 여인처럼 물동이를 버려야 됩니다. Chúng ta cũng phải bỏ gáo nước xuống, vò nước xuống 왜? giống như người phụ nữ này ạ. 버리는 것들이 많이 있을까요? 성경에는? Trong kinh thánh có nói đến nhiều cái cần phải bỏ đi ạ. 예. 제자들은요 하나같이 버린 사람들이죠. Các môn đồ cũng là những người phải bỏ đi đúng không ạ? 예. 배와 부친을 버려두고 Đã phải bỏ đi thuyền và phụ thân của mình đúng không ạ? 예수를 쫓았습니다. Và đi theo Đức Chúa Giêsu ạ. 물동이 버렸다 이 말이에요. Có nghĩa là họ cũng đã bỏ vò nước ạ. 마태는 Matthew ạ. 세관에 앉아 있다가 Matthew đã ngồi trong phòng thuế quan ạ. 그 직업을 버렸어요. Sau đó ông đã bỏ nghề này để đi theo Chúa ạ. 버린 것들이 많이 나오죠. Trong kinh thánh có nói nhiều đến những cái phải bỏ đi ạ. 왜 버려야 됩니까? Tại vì sao lại phải bỏ đi ạ? 에베소서 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ephesos ạ. 에베소서 Ephesos ạ. 5장입니다. Đoạn 5 ạ.
에베소서 5장 Ephesos đoạn 5 à? 2절 Câu 2 à? 그리스도께서 너희를 사랑하신 것 같이 너희도 사랑 가운데서 행하라. 그는 우리를 위하여 자신을 버리사 향기로운 제물과 행축으로 하나님께 드리셨느니라. Đoạn 5 câu 2. Hãy bước đi trong tình yêu thương như Đấng Christ đã yêu thương chúng ta, xả thân Ngài vì chúng ta như một lễ vật và sinh tế tỏa ngát hương thơm dâng lên Đức Chúa Trời. 주님이 먼저 버리셨잖아요. Chúa đã bỏ đi trước đúng không ạ? 예. 그러니까 우리도 버릴 수 있죠. Bởi vậy nên chúng ta cũng có thể bỏ ạ. 예. 주님은 원래 하나님이세요. Đức Chúa Giêsu vốn dĩ là Đức Chúa Trời ạ. 그는 근본 하나님의 본체시나 Ngài chính là bản thể của Đức Chúa Trời ạ. 그와 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 Ngài không xem sự bình đẳng với Đức Chúa Trời. Đúng không ạ? 오히려 자기를 비어 종의 형체를 가져 Mà mang lấy thân hình mang lấy thân đầy tớ đúng không ạ? 사람들과 같이 되었습니다. Và trở nên như loài người. 그 권리를 Cái quyền hạn đó, 하나님이라고 하는 자격을 버리셨잖아요. Ngài đã bỏ đi cái tư cách của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 십자가에서 자신을 버리셨습니다. Ngài đã bỏ chính mình ở trên thập tự giá. 먼저 예수님께서 버리셨죠. Đức Chúa Giêsu đã bỏ trước đúng không ạ? 마가복음 10장. Chúng ta cùng mở sách Mác ạ, đoạn 10. 마가복음 Mác đoạn 10 ạ. 마가복음 10장 Mác đoạn 10 ạ. 28절입니다. Câu 28 ạ. 베드로가 여짜고 가르되 보소서 우리가 모든 것을 버리고 주를 쫓았나이다. Phi-e-rơ liền nói: Thưa thầy, chúng con đã từ bỏ tất cả mà theo thầy. 그러니까 예수님께서 Bởi vậy nên Đức Chúa Giêsu ạ 버린 자에 대한 약속을 해주시는데 đã hứa với những người mà bỏ ạ, như câu 29절부터 29 30절까지 cho đến câu 30. Đức Chúa Giêsu đáp: Thật ta bảo các con, không một ai vì ta và tin lành từ bỏ nhà cửa, anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng mà bây giờ ngay trong đời này lại không nhận gấp trăm lần hơn về nhà cửa, anh em, chị em, mẹ, con cái, đất ruộng cùng với sự bắt bớ và sự sống đời đời trong đời sau. 예. 100배나 받는다. 100배. Ở đây có nói là nhận lại gấp trăm lần ạ. 예, 약속하신 거예요. Chúa đã hứa ạ. 이건 뭐 진짜 부모를 버리라는 얘기가 아니죠. Ở đây không phải ý nghĩa là thực sự bỏ đi cha mẹ 이거 đâu ạ. 오해하시면 안 Mọi người 됩니다. không được hiểu lầm điều này ạ. 하나님을 가장 중요하게 여기는 것을 말하는 Ở đây 거예요. đang nói về việc là chúng ta xem Đức Chúa Trời là quan trọng nhất ạ. 예. 그러니까 우리 삶 가운데 불필요한 것들이 많이 있습니다. Ở trong đời sống của chúng ta cũng có những điều không cần thiết ạ. 구원받으면 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 죄를 버려야 돼요. thì chúng ta phải bỏ tội lỗi ạ. 죄를 갖고 있으면 안 됩니다. Nếu như mà chúng ta đem theo tội lỗi thì không được ạ. 죄를 버려야 돼요. Chúng ta phải bỏ tội lỗi ạ. 잘못된 습관들이 많이 있습니다. Có nhiều cái thói quen sai ạ. 그것을 버려야 돼요. Chúng ta phải bỏ đi những cái đó ạ. 시간을 낭비하는 그런 삶이 있습니다. Có những cái mà khiến cho chúng ta lãng phí đức tin ạ 옛 và thời 사람을 gian ạ. 벗어버리고 Hãy cởi bỏ, hãy lột bỏ con người cũ. 구원받기 전에 옛날 습관들이 있어요. Có những cái thói quen cũ trước khi nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 자기 생각을 버리고 Và phải bỏ đi suy nghĩ của mình ạ. 여호와께 돌아오라 그랬거든요. Và quay lại với Đức Giê-hô-va. 자기 붙잡힌 그런 생각들을 버려야 돼요. Mình phải bỏ đi những cái suy nghĩ mà nắm giữ lấy mình ạ. 자기 욕망과 계획을 버려야 됩니다. Mình phải bỏ đi dục vọng và kế hoạch của mình ạ. 그리스도 예수의 사람들은 그 정과 욕심을 십자가에 못 박았느니라. Những người thuộc về Đấng Christ Giêsu đã đóng đinh những dục vọng của mình ở trên thập tự giá. 자기 욕망이거든요. Đó là những cái dục vọng của mình ạ. 자존심도 버려야 됩니다. Mình cũng phải 때로는. bỏ đi lòng tự trọng ạ. 베드로가 자존심 버렸어요. Phi-e-rơ đã bỏ đi lòng tự trọng đúng ạ. 베드로가 사도 바울에게 책망받았다는 거 아시죠? Mọi người có biết là Phi-e-rơ đã bị Phao-lô trách mắng không ạ? 베드로는 수제자예요, 수제자. Phi-e-rơ là một trong những đầy tớ, một trong những học trò ưu tú 열두 ạ. 사도 중에서도 예수님이 택하신 새 제자였거든요.
trong số 12 học trò môn đồ thì có 3 môn đồ được Đức Chúa Giêsu chọn ra ưu tú riêng 그런데 사도 바울에게 책망을 받았어요. Nhưng mà Phêrô lại bị Phaolô trách mắng 그래도 베드로는 Nhưng mà Phêrô 사도 바울을 미워하지 chứ 않았죠. phải sứ đồ Phêrô không có ghét sứ đồ Phaolô 예. 오히려 사랑했습니다. mà ngược lại còn yêu thương 자존심 버린 거예요. Ông cũng đã bỏ đi lòng tự trọng 또 성경에는 염려도 버리라고 그러죠. Ở trong kinh thánh cũng có nói là hãy bỏ đi lòng sợ hãi đúng không 모든 염려를 주께 맡겨 버리라. Hãy giao mọi lo lắng của con cho Chúa. 예? 버려야 될 것들이 많이 Có 있는 nhiều 거예요. cái mình phải bỏ 버려야지만 Phải bỏ đi 채워지죠. thì mới được lấp đầy lại 버려야 채워지죠. Phải bỏ thì mới có cái khác lấp vào 우리의 물동이도 바뀌었다는 거 알아야 됩니다. Mọi người cũng phải biết được rằng cái vò múc nước của chúng ta đã thay đổi 그 옛날 물동이는 버려야 돼요. Cái mình phải bỏ đi cái vò nước cũ 우리가 만족을 얻기 위해서 Để có được sự thỏa mãn cho mình 참된 만족을 얻기 위해서 Để có được cái 바뀌었습니다. sự thỏa 물동이가. mãn thực sự thì nó đã thay đổi rồi Cái vò nước đã thay đổi 오늘 이 사마리아 여인에 대해서 좀 Ngày hôm nay chúng ta 살펴봤습니다. đã cùng suy ngẫm đến người phụ nữ Samari 예수님은요, Đức Chúa Giêsu 이 한 영혼을 귀하게 여기셨습니다. xem một linh hồn là rất quý báu 그래서 우리 주변에도 Kể cả xung quanh chúng ta 많은 영혼들이 있을 거예요. có lẽ sẽ rất nhiều linh hồn đây 전도할 영혼, Những linh hồn để mình truyền giảng 하나님이 찾는 영혼이 누군지를 우리가 생각해 봐야 Chúng 됩니다. ta phải nghĩ xem những linh hồn mà Đức Chúa Trời tìm kiếm ở đây là ai 분명히 있을 거예요. Kiểu gì cũng có 그런데 그 모습은 Nhưng mà những hình ảnh đó 좋지 못한 모습이 있을 수도 있어요. nó có thể là có những hình ảnh không tốt 왜냐면 그 육신의 제한을 받고 있기 때문에 Vì là mình đang bị chế ngự bởi những cái thuộc thể xác 우리가 싫어하는 모습을 갖고 있을 수도 있어요. Chúng ta có thể mang theo những cái hình ảnh mà mình không thích 그런데 영혼을 봐야죠, 영혼. Nhưng mà chúng ta phải nhìn vào linh hồn 질그릇에 담긴 보배가 있습니다. Có báu vật đựng trong bình đất 그 보배를 봐야 돼요. Chúng ta phải nhìn vào báu vật đó 그래야 전도할 수 있습니다. Phải thế thì mới có thể truyền giảng được 나쁜 말도 들을 수 있어요, 전도할 때. Chúng ta cũng có thể nghe phải những lời không hay khi truyền giảng 서운할 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể bị chạnh 그 lòng 앞에 있는 즐거움 봐야 Nhưng 됩니다. mà chúng ta phải nhìn vào niềm vui đặt trước mặt mình 지금 당장을 보는 게 아니에요. Không phải là bây giờ mình thấy được nó luôn 예수님 그러셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã nói đúng 예수님은 우리보다 훨씬 더 많은 고난을 받으셨죠? Đức Chúa Giêsu đã chịu nhiều khổ nạn hơn chúng ta rất nhiều đúng 예수님 바라보고 하는 거예요. Nhưng mà nhìn vào Đức Chúa Giêsu 예수님을 바라보고 Nhưng mà mình nhìn vào Đức Chúa Giêsu mà làm 어려움을 우리가 막 견딜 수 khó 있는 khăn 겁니다. 견딜 수 있는 겁니다. Mình có thể khắc phục 그리고 이 여인 Và người phụ nữ này 구원받은 이후에 완전 바뀌잖아요. Đời sống của người phụ nữ đã hoàn toàn thay đổi sau khi nhận được sự cứu rỗi 우리도 구원받고 나서 바꿔야 돼요. Sau khi nhận được sự cứu rỗi chúng ta cũng cần phải thay đổi 하나님의 자녀가 됐는데 안 바뀌어요. Trở thành con cái của Đức Chúa Trời rồi mà chúng ta lại không thay đổi 바뀐 게 무엇인지 한번 생각해 Chúng 보십시오. ta phải suy nghĩ xem cái điều mà thay đổi được ở đây nó là gì 반드시 바뀌어야 됩니다. Nhất định phải thay đổi 여인은 완전히 바뀌었습니다. Người phụ nữ này đã hoàn toàn thay đổi 우리도 바뀌어야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải được thay đổi 기도하시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 Chúng 감사드립니다. con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hằng sống và làm việc 성경을 통해서 저희들에게 교훈을 주시고 Chúa ban cho chúng con bài học thông qua Kinh Thánh 우리를 인도해 주시는 은혜를 감사드립니다. và dẫn dắt chúng con cảm tạ ơn điển. 주님 저희를 전도자로 불러 주셨습니다. Chúa đã kêu gọi chúng con làm người truyền giảng. 예수님처럼 우리가 행할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể làm giống như Đức Chúa Giêsu. 부족한 것이 많이 있습니다. Chúng con cũng có nhiều thiếu sót. 그러나 주님을 의지해서 우리가 늘 살아갑니다. Nhưng mà chúng con luôn sống và dựa dẫm vào Chúa. 주님을 닮아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ cho chúng con trở nên giống với Chúa hơn. 주님만이 우리의 기준과 목적이 될 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho tiêu chuẩn và mục đích của chúng con có thể phù hợp với Chúa. 주님을 보고 우리가 위로받을 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn nhận vào Chúa và nhận được sự an ủi. 또 주님께서 소망하신 것을 우리가 소망하고 인내할 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể đặt niềm hy vọng và mang theo sự nhẫn nại để chờ đợi. 주님의 마음을 저희들에게 허락해 주시옵소서. Xin Chúa ban tấm lòng của Chúa cho chúng con. 또
귀한 영혼들을 건지는 그런 삶을 살 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp 원합니다. đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống cứu vớt linh hồn. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.